Kịch Trung Review kính chào quý vị. Đại thiếu gia, chúng ta đã đi vòng quanh con đường này 3 vòng rồi. Định vị còn bị hỏng nữa. Dù chúng ta có đi hướng nào thì cuối cùng vẫn quay lại con đường này. Chuyện này quái gở quá rồi. Hôm nay là gia yến nhà họ Thời, đến muộn thì khó ăn nói lắm. Đi theo hướng này, thử lại lần nữa xem. Được. Chẳng qua ta chỉ là gian lận khi chơi mặt trượt thôi mà. Lão già Tư Mệnh kia, ông có cần phải nhỏ nhen thế không? Lại dám cho ta đầu thai thành một đứa trẻ, bị vứt bỏ, sắp chết đói thế này. Tiếng gì thế? Đại thiếu gia, có thứ gì đó vừa rơi xuống kìa. Không ngờ lại có đứa trẻ rơi từ trên trời xuống. Vậy mà vẫn bình an vô sự. Anh trai đẹp trai quá, đẹp hơn lão già Tư Mệnh gấp trăm lần. Có phải dạo này cơ thể mình suy nhược quá nên bị ảo giác rồi không? Hình như mình vừa nghe thấy tiếng trẻ con nói chuyện. A Chiến, bữa tiệc gia đình đang đợi con đấy, tuyệt đối không được đến muộn. Không kịp thời gian nữa rồi, đứa bé này để ở ngoài không an toàn đâu. Chúng ta đưa con bé về cùng đi. Đại ca, anh thật tốt bụng. Sau này bổn tiên tử sẽ bảo kê cho anh. Chướng khí hung dữ thật đấy. Người thường mà bị nhốt ở đây thì cả đời cũng không thoát ra được. Nhưng bổn tiên tử đâu phải người thường. Đại thiếu gia, đường này nhìn rõ được rồi. Định vị cũng khôi phục rồi. Chẳng lẽ thực sự là nhờ công của bé sao? Thứ mình nghe thấy chẳng lẽ là tiếng lòng của con bé? Khoan đã, việc anh trai gặp phải quỷ đả tường cũng không phải là vô duyên vô cớ. Vận thế của anh ấy thấp quá rồi. Nhưng mà lạ thật, rõ ràng anh trai có mệnh phú quý bẩm sinh, sao vận thế lại sa sút đến mức như người sắp chết vậy? Đứa bé này đang nói gì vậy? Vận thế của mình như người sắp chết sao? Nhưng dạo gần đây mình đúng là rất xui xẻo thật. Thời gian vừa đẹp, ta còn tưởng mình không kịp nữa chứ. Không ngờ là lại gặp được bé còn thoát được khỏi quỷ đả tường. Bé đó đúng là một tiểu phúc tinh mà. Tất nhiên rồi, bản tiên tử đây phúc khí ngút trời. Ông ơi, cháu đã về rồi. A Chiến, đây là đứa trẻ con nhặt được trên đường à? Tên là Hữu Hữu. A Chiến à, sao con lại đưa đứa trẻ không rõ lai lịch về nhà thế? Ông nội hung dữ quá đi. Nhưng ông không phải bẩm sinh đã nóng tính khó gần đâu. Thực ra ông luôn mắc chứng can uất, cộng thêm việc mất ngủ nên mới không kiểm soát được tính khí. Nếu có thể để ông ôm mình một cái chắc chắn ông sẽ thấy dễ chịu hơn nhiều. Mình có nên làm theo lời đứa trẻ này nói không nhỉ? Nếu ông không bế cháu, ông ấy sẽ tự làm mình tức đến ngã lăn ra mất. Ông ơi, mau bế cháu đi mà. Ông ơi, ông ơi mau bế Hữu Hữu đi. Thằng nhóc này dám đem đứa trẻ không rõ lai lịch cho ta à? Lạ thật, con bé này vừa vào lòng ta là cái thân già này lại thấy dễ chịu hơn hẳn. Rõ ràng lúc nãy tức ngực đến mức không thở nổi cơ mà. Lại nói đúng rồi, con bé đúng là một ngôi sao may mắn nhỏ. Đúng rồi A Chiến, cái bạn học sinh nghèo mà nhà mình đã tài trợ nhiều năm nay, Thẩm Thanh Thanh ấy. Bây giờ con bé đã đổ vào Đại học Giang Thành rồi. Ông muốn đón nó về nhà mình ở. Ông nội, đứa trẻ này học giỏi, đạo đức tốt, có thể bước ra từ vùng núi sâu cũng chẳng dễ dàng gì. Nếu ở lại nhà họ Thời, có người chăm sóc cũng coi như là chuyện tốt. Ông nội, cháu không có ý kiến gì ạ. Tốt. Nhà họ Thời toàn là người tốt bụng thôi. Chào anh Thời ạ. Em là Thẩm Thanh Thanh.
Người phụ nữ xấu. Đây là một người xấu. Nếu bản tiên tử không nhìn lầm thì người phụ nữ xấu này là tà tu của bộ tộc thiểu số đấy. Trên người cô ta có mùi âm khí rất nặng. Ai lại gần cô ta cũng sẽ gặp xui xẻo. Còn cô ta thì sẽ ngày càng may mắn. Thì ra đây chính là lý do vận thế của đại ca sa sút như người sắp chết vậy. Đại ca dạo này ngày càng xui xẻo chính là vì tà tu kia lại gần. Nếu thực sự để cô ta ở lại Thời gia chưa đầy 1 tháng, Thời gia sẽ tan cửa nát nhà mất thôi. Cái gì? Anh Thời. Sao vậy? Không có gì. Nhà họ Thời đã tài trợ cho Thanh Thanh nhiều năm nay. Cô ấy đã rất vất vả mới đi đổ từ vùng núi ra đây. Vừa học giỏi, đạo đức tốt lại còn dịu dàng, lương thiện. Sao có thể là kẻ tu tà đạo như lời Hữu Hữu nói chứ? Tuy Hữu Hữu đúng là đã từng giúp tôi, nhưng chuyện tu tà đạo này thật quá hoang đường. Anh Thời, Thanh Thanh từ nhỏ đã không có gia đình, cũng chẳng có anh chị em. Sự ấm áp duy nhất mà em từng cảm nhận được đều là do ông và anh mang lại. Trong lòng em, anh chính là anh trai ruột của em. Em vẫn luôn muốn cảm ơn anh. Đồ đàn bà xấu kia, đừng hòng hút đi giận khí của đại ca tôi. Xin lỗi nhé. Tôi không quen việc tiếp xúc quá thân mật với người khác. Thời đại ca, anh chê ba em sao? A Chiến, Thanh Thanh thật đáng thương. Từ nhỏ đã cô độc không nơi nương tựa. Anh cứ đáp ứng một nguyện vọng nhỏ của con bé đi. Thôi được rồi. Đồ trà xanh, có bản lĩnh thì nhắm vào tôi này, đừng có hại đại ca của tôi. Cảm ơn anh, Thời đại ca đã luôn coi em là người nhà. Đại ca à, vận khí của anh đang như dòng nước chảy thẳng vào túi của ả đàn bà xấu đó. Anh càng được cô ta ôm lâu bao nhiêu, càng lúc càng xui xẻo. Sắp sửa mất tiền rồi. Ít nhất cũng phải 20 triệu đấy. Hữu Hữu, sao em lại khóc? Cái gì? Nhà ở nước ngoài bị cháy rồi, còn bị cướp sạch tiền. Thiệt hại 20 triệu. Nhà ở nước ngoài bị cháy rồi, còn bị cướp nữa, lại còn mất trắng 20 triệu. Buông ra. Anh Thời, anh sao vậy? Có phải Thanh Thanh đã làm gì sai không? Lại giở trò này à? Để ta trị ngươi trước đã. Đứa trẻ này muốn chị bế sao? Không được bế. Mùi thơm quá. Khí vận của đứa trẻ này lại vượng đến thế. Đã bị Thời Chiến đẩy ra rồi thì lấy khí vận của nó cũng là chuyện tốt. Đây là bài học ta dành cho ngươi. Nước tiểu đồng tử của ta là thứ trừ tà tốt nhất. Dám đụng đến người mà ta bảo vệ à? Cô cũng đụng phải đá tảng rồi đấy. Thanh Thanh à, sao con lại có thể ném vậy chứ? May mà không sao. Vòng tay của ông nội ấm áp quá đi. Mụ đàn bà xấu vừa rồi suýt chút nữa làm bổn tiên tử ngã sấp mặt rồi. Bổn tiên tử rất muốn nhảy lên cho mụ ta một cái búng tráng, nhưng mà bổn tiên tử bây giờ tay chân ngắn cũng cỡn thế này. Thanh Thanh, xin lỗi Hữu Hữu đi. Đây chính là tâm hữu linh tê điểm nhất thông sao? Là thật. Trước đây người nhà họ Thời đều răm rắp nghe lời mình mà. Sao giờ lại thay đổi rồi? Chẳng lẽ là vì đứa trẻ này? Thời đại ca, vừa rồi Thanh Thanh thật sự không cố ý đâu. Thanh Thanh từ nhỏ đã không có cha mẹ, luôn bị người ta bắt nạt. Vừa rồi chỉ là do bị dọa nên phản ứng thái quá thôi, cho nên mới. Thời đại ca, anh đừng giận em có được không? Ôi chao ôi, giả vờ đáng thương cái gì chứ, còn bị bắt nạt nữa cơ đấy. Kể từ khi ngươi tu luyện tà thuật, đã bắt nạt bao nhiêu người rồi hả? Đôi mắt của bản tiên tử đây chính là thước đo. Đừng hòng lừa được ta. Được rồi, thôi bỏ đi. Vận khí của nhà họ Thời đã bị ta hút gần hết rồi. Giờ chỉ còn thiếu bước cuối cùng là có thể hoàn toàn kiểm soát. Ông nội, Thanh Thanh ngưỡng mộ Hữu Hữu quá. Em ấy có thể nhận được sự yêu thương của ông và anh Thời. Ông nội, Thanh Thanh cũng muốn làm cháu gái ruột của ông. Ông có đồng ý nhận con không? Ông có đồng ý cưu mang con không? Chuyện này mặt dày thật đấy. Người đàn bà xấu đó chắc chắn không có ý tốt, nói là muốn làm cháu gái nhà họ Thời.
Thực chất chỉ là muốn nhân cơ hội hút thêm vận khí. Ông nội, ông nhất định đừng tin cô ta nhé. Cô ta là kẻ lừa đảo, là đồ xấu. Sao Hữu Hữu lại khóc rồi? Ông nội, Hữu Hữu đây là không muốn ông nhận Thanh Thanh làm cháu gái ruột đấy mà. Anh Thời à, anh không thể vì em vừa phạm một lỗi nhỏ mà không chịu chấp nhận em được. Em chỉ là quá khao khát có một mái nhà thôi. Đến mức này thì ai mà chịu nổi. Chú còn nhẫn được, chứ Thiếm là hết chịu nổi rồi. Dám thi khóc to với bổn tiên tử này à? Còn diễn nữa à? Bổn tiên tử đây uống nước suối giao trì mà lớn lên đấy. Bổn tiên tử không tin là mình khóc thua cô. Dù thế nào đi nữa, hôm nay tôi nhất định phải nhận người thân thành công. 1 tháng, chỉ cần kiên trì thêm 1 tháng nữa thôi. Đến lúc đó cả nhà họ Thời sẽ chết sạch. Đến lúc đó nhà họ Thời chỉ còn lại mình tôi. Toàn bộ tài sản đều là của tôi rồi. Ôi chao, chuyện này là sao vậy? Sao mọi người lại khóc hết cả rồi? Là Thanh Thanh đã mơ tưởng hão huyền rồi. Con về phòng đây, không làm phiền mọi người đoàn tụ nữa. Cứ thế mà đi sao? Chuyện lạ tất có yêu quái. Để bản tiên tử bấm ngón tay tính xem nào. Không ổn rồi. Không ổn rồi. Nhà họ Thời, tôi sẽ không dễ dàng bỏ qua chuyện này đâu. Chị hai, Thanh Thanh, sao em lại khóc? Nói chị hai nghe, ai bắt nạt em? Chị hai, anh cả mang về một đứa trẻ không rõ lai lịch. Vậy mà ông nội và anh cả lại cưng chiều nó như báu vật. Em chỉ lỡ tay đụng vào nó một chút thôi. Đứa trẻ đó đã quát tháo em. Giờ thì ông và anh cả đều không thích em nữa. Chị hai ơi, em thấy tủi thân quá. Em chỉ muốn có một mái nhà thôi mà. Cái gì? Em yên tâm đi, em là chị em cây khế của chị sẽ không cho phép bất cứ ai bắt nạt em đâu. Đợi đó, chị về ngay đây. Vẫn là vòng tay của anh cả, vừa ấm áp lại, nhìn thích mắt thật đấy. Lại còn, từ nay có đại ca ở đây, đại ca nhất định sẽ bảo vệ em thật tốt. Viên Viên, nhẹ tay thôi, đừng làm Hữu Hữu sợ. Đại ca, anh mau tống khứ con nhóc hoang không rõ lai lịch này ra ngoài đi. Em nói bậy gì thế? Rốt cuộc là em nói bậy, hay là anh đang làm bậy gì đấy? Thanh Thanh đã đủ đáng thương rồi. Nó mồ côi cha mẹ từ nhỏ lúc nào cũng bị người ta bắt nạt, khó khăn lắm mới chịu mở lòng coi chúng ta là người một nhà. Vậy mà chị lại vì cái con nhóc hoang không rõ lai lịch này mà bắt nạt nó. Em nói Hữu Hữu bắt nạt Thanh Thanh á? Là nó sao? Trời đất ơi, đây là chị hai của tôi đó sao? Bị người ta bán còn ngồi giúp đếm tiền nữa chứ. Một cô gái trẻ trung, xinh đẹp vô đối, vậy mà đầu óc lại bị uống nước. Thẩm Thanh Thanh nói gì cô cũng tin răm rắp. Ai đó? Ai đang nói chuyện vậy? Đại ca, anh có nghe thấy tiếng gì không? Hình như nó đang bảo em là đồ ngốc. Không thể nào. Thứ ta nghe được chính là tiếng lòng của đứa trẻ này. Viên Viên, đây là cháu gái ông nội mới nhận đấy. Tên là Hữu Hữu. Hữu Hữu nhà chúng ta chính là ngôi sao nhỏ may mắn đấy. Không thể nào. Đứa bé con mà biết nói chuyện sao? Chị hai ngốc ạ, chị đừng để Thẩm Thanh Thanh lừa. Chị coi cô ta là chị em cây khế, nhưng thực chất sau lưng cô ta đã sớm cướp mất bạn trai của chị rồi. Trong cả nhà họ Thời sau này người thảm nhất chính là chị. Mau lắc đầu đi, chị làm ơn tỉnh táo lại đi. Bé nói gì vậy? Viên Viên, anh nhớ là bạn trai em với Thanh Thanh đều là bạn học đại học của em. Nhưng khi Thanh Thanh ở bên bạn trai em, cô ấy luôn giữ chừng mực lắm. Em rất tin tưởng họ. Đó là họ diễn cho chị xem thôi. Không tin à, chị cứ đến khách sạn Giang Thành mà xem. Đó là họ diễn cho chị xem thôi. Không tin à, chị đến khách sạn Giang Thành xem thử đi. Cái giường to thật đấy. Để tiên nữ để tính xem nào. Ơ kìa, Bắc Giang tại giường.
tình tiết kích thích thật đấy. Alo, Giang Hạo, anh đang ở đâu thế? Viên Viên, em quên rồi sao? Dạo này anh đang thực tập ở khách sạn Giang Thành mà. Cái gì? Anh đang ở khách sạn Giang Thành ư? Viên Viên, dạo này anh đang trong giai đoạn chuyển đổi quan trọng, cần phải tăng ca nhiều để thể hiện thật tốt. Xin lỗi em, anh không có thời gian ở bên em rồi. Nhưng mà anh đã đặt hoa và trà sữa cho em, một lát nữa sẽ được giao tới. Đấy, anh xem đi, Giang Hạo lúc nào cũng vậy. Dù anh ấy có bận đến đâu cũng luôn chuẩn bị bất ngờ cho em. Trời đất ơi, đúng là đồ ngốc hết thuốc chữa. Anh Hạo ơi, anh yêu em hơn hay là yêu thời Viên hơn? Tất nhiên là yêu cô yêu tinh nhỏ như em rồi. Ghét thật đấy. Đợi đã, vẫn chưa tắt điện thoại. Viên Viên à, khách của anh sắp đến rồi. Em còn chuyện gì khác không? Không ạ. Để em vạch trần xem bộ mặt thật của trai xinh gái đẹp này nào. Ba la xì buộc. Chứ thuật nói thật, cô không có việc gì khác, nhưng tôi thì có đấy. Con đàn bà ngốc, chuyện tôi bảo phải tăng ca là lừa cô đấy. Bây giờ tôi đang cùng bạn thân của cô, Thẩm Thanh Thanh, thuê phòng trong khách sạn đây. Bây giờ tôi đang cùng bạn thân của cô, Thẩm Thanh Thanh, đang thuê phòng khách sạn đấy. Giang Hạo, anh đang nói nhảm gì vậy? Thời Viên, tôi nói thật cho cô biết, cô vừa cổ hủ vừa tẻ nhạt, kém xa Thanh Thanh. Nếu không phải vì cô là nhị tiểu thư nhà họ Thẩm, còn chút giá trị lợi dụng, thì tôi đã đá cô từ lâu rồi. Chú Ngữ nói thật, anh tỉnh táo lại đi. Mình bị làm sao thế này? Chỉ là không thể giữ được cái miệng, tự mình tuôn hết sự thật ra ngoài. Thanh Thanh, giờ chúng ta phải làm sao đây? Chắc chắn là do đứa trẻ đó giở trò, muốn phá hỏng chuyện tốt của tôi sao? Còn lâu nhé. Thẩm Thanh Thanh và Giang Hạo, hai người họ vậy mà. Viên Viên, sớm nhận ra bộ mặt thật của hắn mới là chuyện tốt. Đừng buồn nữa. Đại thiếu gia, nhị tiểu thư, không hay rồi, cô Thanh Thanh đi mất rồi. Cái gì? Người đàn bà xấu đó cuối cùng cũng đi rồi. Chỉ cần cô ta rời khỏi nhà họ Thời thì sẽ không thể tiếp tục hút giận khí của mọi người nữa. Mọi người vẫn còn cơ hội cứu vãn. Lúc tôi vừa đổi ca, tình cờ gặp cô Thanh Thanh. Cô ấy nói nhà có việc gấp, phải về giải quyết. Có phải mới đi không? Vâng, đúng vậy. Thanh Thanh vừa mới rời đi thôi, sao có thể đang hú hí với Giang Hạo được chứ? Anh hai, một người là bạn thân nhất của em, một người là người em yêu nhất. Họ không thể nào phản bội em được. Viên Viên vừa biết được sự thật, quản gia liền xuất hiện ngay sau đó để làm chứng cho Thẩm Thanh Thanh. Chuyện này trùng hợp quá rồi. Là nói dối đấy. Bác quản gia rõ ràng là đã bị Thẩm Thanh Thanh mua chuộc rồi. Hơn nữa người đàn bà xấu đó là trẻ mồ côi mà. Nhà làm gì có việc gì mà cần con bé phải giải quyết chứ. Đúng vậy, Thẩm Thanh Thanh làm gì còn nhà nữa. Chị hai ngốc của em ơi, bây giờ chúng ta đến thẳng khách sạn Giang Thành đi, để chị tận mắt nhìn thấy bộ mặt thật của hai người đó. Sự thật sẽ được phơi bày thôi. Đại ca, anh đi cùng em một chuyến nhé. Nhị tiểu thư, cô định đi đâu à? Khi nào chủ nhân nhà họ Thời chúng tôi ra ngoài mà cần phải báo cáo với một quản gia. Đại thiếu gia, tôi không có ý đó. Viên Viên, dù có bất cứ chuyện gì xảy ra anh cả vẫn luôn ở bên em. Vâng. Tránh ra. Sắp sửa vạch trần bộ mặt thật của tên đại ác ma đó rồi. Đến lúc đó xem các người còn giả vờ giả vịt thế nào nữa. Cái này chẳng có ai ở đây cả. Lạ thật, phép tính của bản tiên tử chưa bao giờ sai cả. Người đâu rồi? Mọc cánh bay rồi sao? Trên gối vẫn còn vết lõm, chăn vẫn còn hơi ấm.
Giường này có người nằm rồi, chắc là mới đi không lâu. Đại ca thông minh quá, không hổ danh là người nắm quyền hiện tại của nhà họ Thời. Cái này, trên ga giường này cũng có nếp gấp. Họ đoán là sắp bị lộ tẩy rồi, nên đã chuồn trước. Nhưng vì đi quá vội vàng nên chưa kịp phi tang. Còn bằng chứng trong thùng rác thì sao? Anh cả, chị hai, mau đi xem thùng rác đi. Trẻ con không nên xem đâu nhé. Lần này thì chị hai chắc phải tin rồi chứ. Trong thùng rác còn có cả hóa đơn khách sạn nữa. Trên đó có chữ ký của gã tồi đó. Có thể chứng minh người ở đây tối nay chính là hắn. Đây. Giang Hạo, đồ tồi nhà anh dám phản bội tôi sao? Viên Viên, bình tĩnh chút đi, đừng rơi nước mắt vì loại người này. Ái chà chà, bảo bối sắp ngạt thở rồi đây này. Rốt cuộc là đứa nào dám cắm sừng tôi hả? Nếu để tôi biết được, tôi nhất định sẽ xử nó cho bỏ tức mới được. Tuy không biết Giang Hạo đang gian díu với ai, nhưng chuyện anh ta ngoại tình phản bội là sự thật. Viên Viên à, phải dứt khoát thì cứ dứt khoát, đừng phí thời gian và công sức vào loại người bỏ đi như vậy. Anh cả, anh nói đúng. Nhưng Giang Hạo đã dám phản bội em thì em không thể nào để yên cho hắn được. Còn cả Thẩm Thanh Thanh nữa. Dạo gần đây hành tung của Thanh Thanh cũng có chút kỳ lạ. Cũng để mắt đến nó luôn đi. Vâng. Không xong rồi, cổ phiếu công ty giảm mạnh sắp phá sản rồi. Đại ca, đã xảy ra chuyện gì vậy? Hôm nay cổ phiếu công ty vừa mở phiên đã lao dốc không phanh. Bên phía chuỗi cung ứng cũng xảy ra vấn đề rồi. Anh phải đến công ty ngay đây. Vậy anh cả à, anh đưa Hữu Hữu cho em trước đi. Anh cứ đi làm việc của mình đi. Hữu Hữu ngoan nào, đừng quậy nữa được không? Anh cả bây giờ đang có việc quan trọng. Em cứ đi theo chị hai nhé. Anh cả cho em đi cùng đi mà. Người đàn bà xấu đó đã giấu thứ bẩn thỉu trong công ty. Chính thứ bẩn thỉu đó đã khiến cổ phiếu công ty rớt giá thảm hại. Mau đưa em đi đi. Kim quan tiên thuật của em là thứ chống lại tà ma ngoại đạo tốt nhất đấy. Cái này. Thời tổng, cuối cùng ngài cũng về rồi. Đây là em gái tôi. Được rồi, báo cáo tình hình công ty đi. Thời tổng, cổ phiếu cứ giảm liên tục, đã rớt xuống dưới mức cảnh báo rồi. Còn về phía chuỗi cung ứng nữa, không hiểu sao lại thế này. 3 nhà cung cấp cốt lõi đồng loạt gửi thông báo nói rằng muốn đơn phương chấm dứt hợp tác với tập đoàn Thời Thị. Phía Thời Sâm đang sốt sắng hết cả lên rồi. Sao lại thành ra thế này? Đại ca, em cảm nhận được vị trí của thứ bẩn thỉu đó rồi, ngay chỗ tủ sách kia kìa. Cậu đi điều nguyên nhân nhà cung cấp các hàng đi. Vâng, thưa Thời tổng. Đây là... Đúng, chính là nó. Thứ bẩn thỉu này tà môn lắm. Nó sẽ hút hết vận khí của công ty. Doanh thu sụt giảm, vua chúa làm mọi việc không thuận. Thẩm Thanh Thanh, người đàn bà độc ác này, vì lợi ích cá nhân mà bất chấp thủ đoạn. Kỳ tích, đúng là kỳ tích. Thời tổng à, cổ phiếu công ty đột nhiên tăng vọt, đã tăng trở lại mức giá mở cửa rồi. Hữu Hữu đúng là tiểu phúc tinh, vừa đến là đã ổn định được cổ phiếu công ty ngay. Thời tổng, không lẽ vì cổ phiếu lên xuống thất thường mà bị kích động rồi sao? Sao lại nói năng hồ đồ thế này? Tất nhiên rồi, tiên nữ đây là lợi hại nhất. Nhưng công ty vẫn còn đại khủng hoảng chưa được giải quyết mà. Đại ca ơi, mau xem xét báo cáo đi chứ. Số liệu trên báo cáo này không đúng. Không đúng sao? Thời tổng, tôi đã đối chiếu 3 lần rồi, không có vấn đề gì cả. Tổng số thì không có vấn đề, nhưng doanh thu và chi phí của dự án lại không khớp. Tiền thu hồi vốn cũng không đúng. Thế mà tổng số tiền này lại vừa vặn đạt đúng con số mục tiêu. Cậu quay về xem xét kỹ lại đi, rốt cuộc là xảy ra chuyện gì? Đúng là vậy thật. Tôi chỉ kiểm tra tổng số liệu mà không phát hiện ra. Xin lỗi Thời tổng, là do sơ suất trong công việc của tôi. Chú à, đừng tự trách mình nữa, là do công ty có nội gián. Cái gì?
Công ty có nội gián sao? Nội gián cố tình làm giả sổ sách, sửa số liệu rồi lừa cả nhà cung cấp, nên họ mới hủy bỏ việc hợp tác với công ty. Ngay lập tức, mang cho tôi chứng từ gốc của người phụ trách liên quan, sau đó trích xuất hồ sơ của người kết nối chuỗi cung ứng, cùng với sao kê tài chính, đặc biệt là trong 1 tháng gần đây. Vâng, tôi đi làm ngay đây. Thời tổng, anh có gì căn dặn à? Tất cả các báo cáo anh làm chi tiết dự án đều không khớp. Tại sao tổng số tiền lại có thể vừa vặn đạt chỉ tiêu? Thời tổng, công ty đấy ạ, cổ phiếu dạo này cứ lên xuống thất thường. Tôi thấy bồn chồn quá nên nhất thời mới thống kê sai. Đừng giả vờ nữa, ông làm giả chứng từ, khai khống chi phí chỉ là để tư túi riêng thôi. Bằng chứng đều bị ông giấu trong két sắt rồi. Mang két sắt của hắn lại đây. Tôi muốn đích thân kiểm tra. Két sắt? Chẳng lẽ thời tổng đã biết gì rồi sao? Những việc này tôi làm rất kín kẽ mà, không thể nào để lộ sơ hở được, chắc chắn hắn đang thăm dò mình. Thời tổng, anh quá đáng lắm rồi đấy. Tôi đã đồng hành cùng tập đoàn Thời Thị từ lúc mới khởi nghiệp, không có công lao thì cũng có khổ lao chứ. Anh không phân biệt phải trái mà lại nghi ngờ tôi, còn đòi kiểm tra két sắt do tôi phụ trách. Rõ ràng là anh đang đề phòng tôi như đề phòng kẻ trộm vậy. Tôi không làm nữa, đại ca, mau cản hắn ta lại, hắn ta đâu có muốn từ chức, mà là muốn tiêu hủy chứng cứ, cản hắn lại. Thời Chiến, dù sao thì tôi cũng là người nhìn cậu lớn lên, cậu đừng có quá đáng. Thương trường vô tình, nếu đã không nói rõ được, vậy chúng ta báo cảnh sát giải quyết đi. Từ giờ trở đi, cậu phải theo sát hắn ta không rời nửa bước, không được cho hắn cầm điện thoại, không được cho hắn liên lạc với bất kỳ ai, cho đến khi cảnh sát đến. Thời tổng, Thời tổng, Thời tổng, tôi biết mình sai rồi. Thời tổng, chỉ vì nhất thời hồ đồ nên tôi mới làm sai hợp đồng. Cầu xin ngài hãy cho tôi thêm một cơ hội nữa đi. Dù sao thì thời tổng cũng không có bằng chứng xác thực, đợi mình tẩu tán xong số tiền rồi bỏ trốn vẫn còn kịp. Anh ơi, tiêu rồi, trong túi của kẻ xấu đó đang giấu USB token đấy. Trước khi đến đây hắn đã lén lút chuyển hết tiền trong tài khoản đi rồi. Khám túi hắn đi. Liên hệ gấp với bộ phận tài chính ngăn chặn giao dịch này ngay lập tức. Còn nữa, báo cảnh sát ngay. Khai báo rõ ràng luôn cả chuyện cắt đứt nguồn cung ứng. Đây không đơn thuần là gian lận công sở mà là hành vi cố ý phá hoại hoạt động của công ty, đưa hắn ra ngoài. Thời tổng, tôi biết lỗi rồi. Xong việc rồi, tóm được kẻ xấu rồi. Công ty cuối cùng cũng có thể vận hành ổn định rồi. May mà hôm nay đưa Hữu Hữu theo. Nếu không có con bé hết lần này đến lần khác nhắc nhở thì tổn thất của công ty chỉ có ngày càng lớn hơn, thậm chí có thể lâm vào cảnh vạn kiếp bất phục. Hữu Hữu đúng là tần tài nhỏ của công ty chúng ta. Em cũng là tiểu phúc tinh của anh cả đấy. Luồng khí đen này từ đâu ra vậy? Là chị hai, chị ấy đang gặp nguy hiểm. Viên Viên, đều tại em không hiểu chuyện, ngàn sai vạn sai. Em không nên giận dỗi với một đứa bé như Hữu Hữu, để chị hiểu lầm em rồi. Đây là canh an thần em hầm cho chị nếm thử đi. Tôi không muốn uống. Được thôi. Giang Hạo, tên cặn bã này dám phản bội tôi thì đừng hòng, tôi để hắn được sống yên ổn ở Giang Thành này. Viên Viên, em đều nghe cả rồi. Giang Hạo đúng là không phải con người. Loại người như hắn hoàn toàn không xứng với chị. Chị tránh xa hắn ra là đúng rồi. Cô đã nghe được những gì rồi? Chuyện Giang Hạo phản bội chị, hắn không phải con người. Chuyện này tôi chưa từng nói với người ngoài câu nào. Sao cô biết được? Trừ khi chính cô là người đang gian díu với Giang Hạo. Viên Viên, chúng ta là chị em cây khế mà. Sao em có thể phản bội chị chứ? Thật ra em cũng chỉ đoán thôi, là đoán chuẩn thật. Hay là thấy ở Giang Thành không trụ nổi nữa, nên muốn bán đứng Giang Hạo để phủi sạch trách nhiệm, nịnh nọt tôi để được thuận lợi mà ở lại nhà họ Thời. Xem ra Thời Viên đã biết hết rồi. Đã như vậy thì ngươi cũng không giữ lại được nữa. Tà pháp thông linh, mau mau làm theo ý ta. Thời Viên, tiện nhân kia, mở cửa cho tôi mau. Thời Viên, tiện nhân kia, cô dám tìm người chơi xấu tôi sao? Mở cửa cho tôi. Được lắm, còn dám đến tận nơi gây sự với tôi à? Hôm nay nếu Thời Viên tôi không xử lý anh thì tôi không mang họ Thời nữa. Thời Viên,
Là chính cô ép tôi đấy nhé. Cô cứ yên tâm. Sau khi cô chết đi, tôi sẽ thay cô trở thành tiểu thư cao quý nhất nhà họ Thời, thay cô tận hưởng mọi thứ của nhà họ Thời. Thời Viên, chính vì cậu mà cô mất suất thực tập, cơ hội trở thành sinh viên ưu tú cũng mất luôn rồi. Cô khiến tôi chẳng còn gì cả, không thể sống nổi ở Giang Thành này nữa. Cô hủy hoại tôi rồi. Vậy thì tôi cũng không để cô được yên. Chị hai, tránh ra mau. Viên Viên, cẩn thận. Viên Viên, sao chị có thể vì bảo vệ em mà dùng thân mình đỡ nhát dao đó cho em chứ? Giang Hạo, đồ khốn, hắn ta sẽ không sống yên ổn đâu. Đồ đàn bà độc ác, cô còn giả vờ à? Tôi đã thấy hết rồi, chính cô đã đẩy chị hai khiến chị ấy mới bị đâm trúng. Tôi đã nhìn thấy rõ mồn một. Viên Viên coi cô là bạn thân nhất, sao cô có thể nhẫn tâm ra tay như vậy? Anh Thời, anh hiểu lầm tôi rồi. Cút ra. Anh cả, chị hai mất nhiều máu quá, mau đưa chị ấy đến bệnh viện đi. Nếu Viên Viên có mệnh hệ gì tôi sẽ bắt cô đền mạng. Bác sĩ, tình hình em gái tôi thế nào rồi? Bệnh nhân bị mất máu quá nhiều, tổn thương động mạch, nhịp tim, huyết áp, độ bão hòa oxy trong máu đều đã tụt xuống dưới ngưỡng nguy hiểm. Hơn nữa, nhịp thở tự nhiên rất yếu, có thể xảy ra tình trạng ngừng hô hấp và ngừng tim bất cứ lúc nào. Người nhà hãy chuẩn bị tâm lý, dự tính xấu nhất. Sao lại thế này? Tốt quá rồi, nếu Thời Viên chết đi, vận khí của nó sẽ thuộc về tôi hết. Ông nội, con hiểu rõ nhất tâm trạng của ông lúc này, nhưng ông nhất định phải giữ gìn sức khỏe. Nếu Viên Viên không phải vì con, thì anh Thời đã không hiểu lầm con. Con ước gì người đang nằm trong đó lúc này là con. Cô đừng diễn nữa. Trong số tất cả mọi người ở đây chỉ có cô là mong chị hai chết. Tôi đã thấy cô lén cười rồi. Đồ xấu tồi tệ nhất thế gian. Câm miệng. Viên Viên vẫn chưa chết, chưa đến lượt cô phải khóc tang. Ông nội, ông xem anh Thời, anh ấy hiểu lầm con thật rồi. Anh ấy quá con. Thanh Thanh à, bây giờ không phải lúc nói chuyện này. Đợi Viên Viên ra rồi tính tiếp. Ta tuyệt đối không thể để chị hai chết. Tư Mệnh, người mau ra đây đi. Tư Mệnh, em muốn làm gì nữa? Tiểu tiên tử, ngươi tìm ta có việc gì? Chị hai không thể chết. Ông hãy giúp con sửa lại vận mệnh của tỷ ấy. Dù phải trả giá thế nào con cũng nguyện ý. Con chỉ cần chị hai bình an vô sự. Sinh tử vốn là do thiên đạo định đoạt. Ngươi nghịch thiên cải mệnh, cái giá phải trả là điều người thường không thể tưởng tượng nổi. Chưa kể tiên lực của ngươi sẽ thoái hóa nhanh chóng. Trong vòng 100 năm ngươi còn phải chịu nỗi khổ luân hồi đấy. Con nguyện ý, dù cho có hồn bay phách lạc, con cũng nguyện ý. Không. Tư Mệnh bá bá, cầu người nhất định phải giúp con. Tiên lực mất rồi thì có thể tu luyện lại. Đầu thai thì cứ đầu thai thôi, con không sợ. Con chỉ cần chị hai được sống một cách bình an vô sự. Được rồi, thấy con một lòng chân thành, ta sẽ phá lệ giúp con một lần. Đây đúng là kỳ tích. Mọi chỉ số của bệnh nhân đột nhiên trở lại bình thường. Bệnh nhân đã qua cơn nguy kịch rồi. Tốt quá rồi. Cảm ơn anh. Tốt quá rồi. Sao có thể như vậy được? Là nó. Chắc chắn là do đứa con của khí vận đang vượng này giở trò đáng ghét. Công sức ta bỏ ra bao năm nay vậy mà lại bị một đứa trẻ phá giải dễ dàng như vậy. Tốt quá rồi. Chị hai không sao nữa rồi. Thẩm Thanh Thanh, có ta ở đây, ngươi đừng hòng hãm hại chị hai, hãm hại Thời gia. Ai trong số các người đi cùng tôi? Để tôi. Cảm ơn Hữu. Đợi chị hai của em bình phục, anh sẽ ngày ngày lên chùa thắp hương cầu phúc cho em, cầu xin thiên đạo trả lại tiên lực cho em. Sao đại ca lại biết được? Chẳng lẽ anh ấy luôn nghe thấy tiếng lòng của mình sao? Hữu, kể từ lần đầu tiên em nhắc nhở anh đã có thể nghe thấy tiếng lòng của em rồi. Chỉ là lúc đó sợ em bị hoảng sợ nên anh không nói ra. Tốt quá rồi. Em cứ tưởng chỉ có mình em lo sốt vó thôi chứ. Chỉ có mình em biết Thẩm Thanh Thanh là kẻ xấu. Hóa ra anh cả vẫn luôn hiểu em. Hữu nhà chúng ta lần này lập công lớn rồi. Nhưng em thấy hơi buồn ngủ một chút. Chắc chắn là do nhân quả phản phệ rồi. Hữu,
Em hãy ngủ một giấc thật ngon đi. Mọi chuyện sau đó cứ để đại ca lo. Vậy nghĩa là lại là Hữu Hữu cứu em sao? Phải, đứa trẻ ngốc nghếch này vì cứu chị mà phải trả giá đắt như vậy. Hữu Hữu, em yên tâm. Sau này chị hai nhất định sẽ bảo vệ em thật tốt. Chị sẽ không để em phải chịu bất cứ ức nào đâu. Không sao đâu ạ. Dù sao chúng ta cũng là người một nhà mà. Người một nhà thì nên giúp đỡ lẫn nhau chứ. Anh cả, đợi em khỏe lại, em muốn cùng anh đi cầu phúc cho Hữu Hữu. Được. À đúng rồi anh cả. Giang Hạo, hắn ta. Viên Viên, em yên tâm. Anh đã báo cảnh sát rồi. Giang Hạo đã bị xử lý theo pháp luật rồi. Hắn sẽ không bao giờ làm hại em nữa đâu. Đồ độc ác, còn dám vác mặt đến đây. Cô đến đây làm gì? Anh Thời, em có hầm canh cho Viên Viên. Chị ấy đã mất nhiều máu như vậy, cũng nên bồi bổ cho lại sức. Tôi không muốn nhìn thấy cô. Cút ra ngoài ngay. Viên Viên, chị bị sao vậy? Chẳng phải chúng ta là chị em cây khế sao? Sao tự nhiên chị lại hung dữ với em như thế? Đừng có giả nhân giả nghĩa nữa. Rõ ràng là cô cố tình đẩy tôi vào chỗ chết dưới lưỡi dao của Giang Hạo. Cô rõ ràng là muốn hại chết tôi. Đồ độc ác. Cô rõ ràng là muốn hại chết tôi. Đồ độc ác. Viên Viên, chị hiểu lầm em rồi. Lúc đó em muốn cứu chị, chỉ là vì quá sợ hãi nên mới vô tình đẩy trúng chị thôi. Anh Thời, anh không phân biệt phải trái đã đánh em. Giờ thì ngay cả chị cũng không tin em sao? Cô bớt nói nhảm đi. Trước khi tôi tỉnh lại, cô nói là vì cứu cô nên tôi mới bị thương. Giờ tôi tỉnh rồi, cô lại đổi giọng khác. Rõ ràng là cô muốn hại chết tôi. Cút ngay cho tôi. Cút khỏi phòng bệnh này. Cút khỏi nhà họ Thời. Cả đời này tôi không muốn nhìn thấy cô nữa. Đủ rồi. Cứu tinh của tôi đến rồi. Đại ca, chị hai, Thanh Thanh là người lương thiện, tuyệt đối không bao giờ làm chuyện thất đức đâu. Mọi người đừng hiểu lầm cô ấy nữa. Đây chính là người anh thứ ba của tôi. Một họa sĩ thiên tài mắc bệnh trầm cảm, không gặp thời. Trông anh ấy nho nhã thế kia, sao lại bị Thẩm Thanh Thanh mê hoặc đến thế chứ? Ai đang nói đấy? Chẳng phải anh ba vẫn luôn đi lấy cảm hứng ở nước ngoài sao? Sao đột nhiên lại về rồi? Chẳng lẽ là Thẩm Thanh Thanh gọi về? Anh ba, chẳng lẽ những gì mình nghe được là tiếng lòng của đứa trẻ này? Có phải cô ta gọi em về không? A Thâm, em tỉnh táo lại đi. Thẩm Thanh Thanh căn bản không phải là người tốt gì đâu. Anh ba, anh cả và chị hai đều hiểu lầm em rồi, lại còn đuổi em đi. Em thực sự không phải cố ý làm hại chị hai đâu. Anh giúp em giải thích với chị ấy được không? Thẩm Thanh Thanh, cô bớt giả tạo đi. Cút ngay cho tôi. Là diễn kịch à? Diễn giỏi thế thì vào giới giải trí đi. Rốt cuộc là chuyện gì thế này? Tại sao mình lại nghe thấy tiếng lòng của nhóc con này? Còn cả đại ca và chị hai nữa. Tại sao lại thù địch với Thanh Thanh như vậy? Tam ca, Thanh Thanh, anh tin em. Nếu nhà họ Thời không dung thứ cho em, anh sẽ đưa em đi. Thằng ba, A Thâm, em định đưa cô ta đi đâu? Sức khỏe em vốn dĩ đã không tốt, em còn mang theo cô ta. Em đã thuê nhà ở bên ngoài rồi, lo liệu cho Thanh Thanh không thành vấn đề. Thanh Thanh, em có muốn đi cùng anh không? Nếu mọi người đã không chào đón tôi, thì cũng chẳng còn nơi nào để đi cả. Vậy thì trước tiên ta sẽ hấp thụ vận khí của đứa con thứ ba nhà họ Thời. Được, anh ba. Em được, chúng ta đi thôi. Dù sao anh cũng chẳng quen sống ở nhà họ Thời. A Thâm, năm đó bố mẹ đưa thằng ba ra ngoài, không ngờ lại gặp phải một vụ tai nạn xe nghiêm trọng. Bố mẹ đã rơi xuống biển, thi thể cũng không còn. Thằng ba đã chứng kiến tất cả. Kể từ đó, nó suy sụp hoàn toàn. Nó luôn cảm thấy đó là lỗi của mình. Vì vậy nó mới tránh mặt nhà họ Thời. Giờ đây thậm chí đến căn nhà cũ của nhà họ Thời nó cũng không muốn đặt chân tới nữa. Thẩm Thanh Thanh chính là đã nắm thóp được tâm lý trốn tránh của anh ba, giả vờ là một người tốt dịu dàng, hiểu chuyện, nên mới lừa anh ba xoay như chong chóng. A Thâm, sao nó lại hồ đồ đến thế chứ? Hữu Hữu buồn ngủ rồi. Buồn ngủ thì ngủ đi em. Em vẫn chỉ là một đứa bé thôi, không cần phải gánh vác nhiều đến thế đâu. Đại ca, chị hai, Tam ca chỉ là nhất thời bị mờ mắt thôi. Đợi em ngủ đủ giấc rồi sẽ nghĩ cách vạch trần bộ mặt thật của ả cho anh ba. Hữu Hữu vì cứu em mới mệt mỏi đến mức này. Sau này chúng ta nhất định phải bảo vệ con bé thật tốt. Đại ca, em vẫn thấy lo. Thẩm Thanh Thanh ở chỗ chúng ta chẳng vấp vát được lợi lộc gì. Liệu cô ta có tính kế A Thâm không?
Viên Viên, em yên tâm, anh sẽ cho người theo dõi lão Tam. Còn về phía Thẩm Thanh Thanh, anh đã sớm cho người thu thập chứng cứ phạm tội của cô ta rồi. Hiện tại cô ta liên quan đến tội cố ý gây thương tích. Nếu chứng cứ phạm tội xác thực, anh nhất định sẽ tống cô ta vào tù đền tội. Nhưng em vẫn thấy lo. À này, em nghĩ ra cách rồi. Hữu Hữu, em nhất định phải đến nhà anh ba vào đêm hôm vậy sao? Rốt cuộc em nghĩ ra cách gì vậy? Anh cả, chính là căn phòng này. Vào nhanh đi. Ở đây, sao lại nhiều tranh thế này? Anh ba là họa sĩ nổi tiếng trong nghề đấy. Chỉ cần một bức tranh tùy ý cũng có thể sánh ngang với mức tăng cổ phiếu một ngày của nhà họ Thời. Nếu không phải tại Thẩm Thanh Thanh gây khó dễ thì anh ba đã sớm lọt vào danh sách tỷ phú rồi. Cái gì? Y em là thằng ba. Nó lợi hại đến thế sao? Thôi được rồi anh cả, đừng trầm trồ nữa. Chúng ta bây giờ còn có việc quan trọng phải làm. Chuyện gì vậy? Tìm cái chuông. Thật ra anh ba không hề bị trầm cảm. Tình trạng của anh ấy bây giờ chính là bị Thẩm Thanh thôi miên. Bằng cái chuông đó, cô ta dựa vào thứ này để khống chế anh ba, khiến anh ấy răm rắp nghe lời. Hữu Hữu, những gì em nói là thật sao? Thằng ba bị Thẩm Thanh Thanh thôi miên ư? Ái dạ, anh cả à, anh nói nhỏ tiếng thôi. Đừng để Thẩm Thanh Thanh nghe thấy. Chúng ta đến rồi, nếu cô ta mà tỉnh lại, kế hoạch của chúng ta sẽ đổ bể hết. Vì bệnh tình của lão Tam, chúng ta đã tìm khắp các danh y trên thế giới. Không ngờ rằng nó vốn dĩ chẳng hề mắc bệnh. Thẩm Thanh Thanh có một chiếc chuông thôi miên. Chỉ cần chuông vang lên, anh ba sẽ bị cô ta khống chế, ngoan ngoãn nghe lời cô ta. Mà mỗi lần thôi miên đều sẽ hút cạn tinh khí của anh ba. Thế nên anh ba mới trông như hư ảo quá. Thẩm Thanh Thanh đáng ghét. Tôi tuyệt đối sẽ không tha cho cô ta. Tôi cảm nhận được rồi. Chiếc chuông được giấu trên bức tượng, ở trong sợi dây chuyền đang đeo đó. Hữu Hữu, em chắc chắn chiếc chuông giấu ở đây chứ? Sao không nghe thấy tiếng gì hết vậy? Đại ca, đập nó đi. Giấu kỹ thật đấy. Đại ca, không được lắc, sẽ làm Tam ca kinh động đấy. Chủ nhân, người có gì căn dặn ạ? Hữu Hữu, Tam ca của em hiện tại đang trong trạng thái bị thôi miên sao? Đúng vậy ạ, Tam ca ở trạng thái này đừng nói là bảo anh ấy bán tranh, kể cả bảo anh ấy bán thận anh ấy cũng sẵn lòng. Thẩm Thanh Thanh này. Hữu Hữu, trước đây em từng nói với anh bị thôi miên rất hại cơ thể. Bây giờ có cách nào để giúp Tam ca của em giải trừ trạng thái thôi miên? Lắc ánh vàng, rồi tôi lại lắc đến đây. Phá. Đại ca, sao anh lại ở nhà em? Nét bút thật có linh khí quá. Sơn thủy có linh khí, nhân vật có phong cốt, các lớp màu sắc tuyệt vời thật. Em nhìn ra tranh của anh sao? Em còn thấy bức tranh này sử dụng kỹ thuật tích mặt đầy điêu luyện đấy. Anh ba, anh giỏi thật đấy. Nhóc con này, ngoài Thanh Thanh ra, em là người đầu tiên nhìn ra được linh hồn trong tranh của anh. Anh ba, Thẩm Thanh Thanh cô ấy. Ôi chao, anh ba có tài năng như vậy. Khán giả đương nhiên nhìn cái là thấy linh hồn trong tranh ngay thôi. Nhóc con, em có muốn tham gia triển lãm tranh của anh ba không? Thằng ba, chẳng phải em không thích giao tiếp với người khác sao? Em muốn tổ chức một buổi đấu giá trực tuyến, đấu giá tất cả những bức tranh ở đây. Toàn bộ số tiền thu được sẽ quyên góp cho trẻ em vùng cao nghèo khó. Thằng ba, anh cả ủng hộ em. Này, triển lãm tranh lần này của anh ba sẽ không dễ dàng diễn ra đâu. Thẩm Thanh Thanh sắp giở trò rồi. Hữu Hữu, em hiểu lầm Thanh Thanh sâu sắc quá rồi. Cô ấy rất lương thiện. Hơn nữa cũng nhờ có cô ấy, anh mới có dũng khí cầm cọ vẽ lên lần nữa. Đó chẳng qua là vì cô ta thấy có lợi mà thôi. Tam ca, anh tỉnh táo lại đi. Lão Tam, Thẩm Thanh Thanh không hề đơn giản như em nghĩ đâu. Cho dù cả thế giới này đều không tin cô ấy, thì em vẫn sẽ tin cô ấy. Cô ấy dịu dàng đến vậy mà. Người luôn khuyến khích em vẽ tranh, sao có thể hại em được chứ? Tà thuật trong chiếc chuông thôi miên đã bị phá hủy hết rồi. Không ngờ dư âm vẫn còn lớn thế này. Cái bộ lọc của anh ba dành cho người đàn bà xấu đó dày như tường thành rồi. Nhưng không vội, không dội, sắp rồi. Cái đuôi cáo của ả sắp lộ ra rồi. Hữu Hữu nói đúng lắm. Thằng ba, nếu em không tin thì tối nay cứ phối hợp với cô ta xem sao.
Triển lãm tranh lần này của anh ba sẽ không dễ dàng khai mạc đâu. Thẩm Thanh Thanh muốn giở trò. Không, chắc chắn là không thể nào. Không ngờ cả nhà họ Thời chỉ còn lại loại phế vật như anh có thể giúp tôi. Phế vật? Cô ta nói tôi là phế vật. Quỳ xuống. Tao bảo mày quỳ xuống. Chẳng lẽ ngay cả anh cũng muốn chống đối tôi sao? Tôi chưa từng thấy cô ấy như thế này bao giờ. Cô ấy có còn là Thanh Thanh dịu dàng lương thiện mà tôi từng biết không? Chẳng lẽ những gì Hữu Hữu nói đều là thật? Tiện nhân, sau lưng lại bắt nạt em ba như vậy. Hèn gì tinh thần của cậu ấy mãi vẫn không thể hồi phục. Tam ca, vì sự thật, anh vẫn nên nhẫn nhịn đi thôi. Nghe nói, anh đang làm từ thiện gì đó à? Lũ nghèo hèn đó xứng đáng nhận nhiều tiền thế sao? Ngay bây giờ, lập tức đổi tài khoản nhận tiền từ thiện thành tài khoản cá nhân của tôi. Nghe rõ chưa? Thẩm Thanh Thanh, cô làm tôi thất vọng quá. Thời Thâm, anh nên biết nghe lời một chút. Nếu không có tôi anh chỉ là một kẻ đáng thương. Chẳng ai thèm đói hoài mà thôi. Nếu không phải gì, tôi thấy anh vẫn còn chút năng khiếu hội họa, thì tôi còn chẳng buồn nhìn anh một cái. Nhớ kỹ đây, anh phải coi tôi như ân nhân mà cung phụng anh. Và tất cả mọi thứ của nhà họ Thời đều là của tôi. Thẩm Thanh Thanh đúng là mất trí. Nhưng lần này chắc anh ba cũng đã nhìn rõ bộ mặt thật của Thẩm Thanh Thanh rồi nhỉ? Đại ca, cô ta vốn dĩ chẳng hề coi trọng em. Cô ta chỉ đang lợi dụng em thôi. Em cứ ngỡ cô ta là người biết nhìn nhận tài năng của em, đang cùng nhau làm việc thiện. Ai mà ngờ được em chỉ là công cụ kiếm tiền của cô ta mà thôi. Lão Tam, nhận ra được bộ mặt thật của cô ta cũng là chuyện tốt. Đúng vậy, Tam ca, giờ nhìn rõ cũng chưa phải là muộn. Anh mãi mãi vẫn là Tam ca tuyệt vời nhất của em. Cảm ơn em, Hữu Hữu. Anh ba à, việc cấp bách bây giờ là phải đổi lại tài khoản. Đừng để cho âm mưu của người đàn bà xấu đó thực hiện được. Được. Anh ba, cố lên nhé. Chào mừng mọi người đến với phòng livestream của tôi. Không chỉ bán tranh mà còn làm từ thiện nữa. Cái tên dở hơi này hôm nay sao lại lạnh nhạt với mình thế nhỉ? Lên cơn gì không biết. Mọi người xem bức tranh đầu tiên. Bức tranh này không cần 10.000, cũng chẳng cần 9.999, chỉ cần 99 thôi. Bức tranh sơn thủy này tôi lấy. Đã chốt đơn, cảm ơn đại ca nhé. Tiếp theo là bức tranh thứ hai. Bức tranh này lợi hại lắm đấy, đấu giá làm từ thiện mà. Thú vị đấy. Vậy tôi cũng đấu một bức. Cảm ơn đại ca. Số tiền này sắp sửa là của mình cả rồi. Thằng ngốc Thời Thâm này bị mình bán đi rồi mà vẫn còn phải đếm tiền giúp mình. Cảm ơn sự ủng hộ của mọi người. Chuyện gì thế này? Buổi đấu giá hôm nay đến đây là kết thúc. Tại sao trong thẻ ngân hàng của tôi lại không nhận được tiền? Toàn bộ số tiền thu được từ buổi đấu giá tôi sẽ quyên góp cho các vùng núi nghèo khó. Chào tạm biệt mọi người. Rốt cuộc chuyện này là sao? Tam ca, anh đợi chút. Chu Thôi Miên vậy mà lại mất linh. Sao lại thế này? Chắc chắn là do kẻ có vận khí vượng kia đã giở trò. Vốn dĩ ta định xử lý nhà họ Thời trước, rồi mới đến lượt ngươi. Nhưng giờ thì... Lạ thật, sao bản tiên tử lại cảm thấy có một luồng tà khí đang đến gần thế này? Ôi trời đất ơi, Á độc ác này cùng đường rồi. Định diệt khẩu ta đây sao? Dám phá chuyện tốt của ta, đi chết đi. Cứu mạng với. Đại ca, chị hai, Tam ca, ông nội, cứu mạng với. Tiếng gì vậy? Hữu Hữu. Hữu Hữu. Muốn cứu nó sao? Chuẩn bị sẵn 80 triệu đi. Tiền mặt không theo số thứ tự, nhớ kỹ. Không được báo cảnh sát, không được giở trò. Nếu không thì chờ thu xác nó đi. Nét chữ này là của Thẩm Thanh Thanh. Trợ lý Trương, cho dù có phải lật tung cả Giang Thành này lên, cũng phải tìm cho ra Thẩm Thanh Thanh cho tôi. Ơ kìa, đại ca sắp đến cứu tiểu tiên nữ này rồi. Đại ca, đừng có qua đây nhé. Lại nữa. Tốt quá rồi. Giờ em đang ở đâu? Tại sao không cho anh tìm em? Ơ kìa, đại ca muốn đến cứu bổn tiên tử sao? Đại ca, đừng có qua đây nhé. Lại nữa. Tốt quá rồi. Giờ em đang ở đâu? Tại sao không cho anh tìm? Vẫn chưa đến đích đâu.
Đừng để rút dây động rừng nhé. Đợi đến lúc đó, anh hãy qua đây, lén lút ghi âm lại tất cả bằng chứng phạm tội của cô ta, khiến cô ta không thể chối cãi. Em làm vậy nguy hiểm lắm, anh yên tâm đi. Bổn cô nương đây lợi hại lắm đó. Một đứa đến cả cha mẹ còn không biết là ai mà dám chống đối với tao. Nếu không phải tại mày thì chẳng đầy nửa tháng nữa tất cả mọi thứ của nhà họ Thời đã là của tao rồi. Đừng tưởng là ta không làm gì được nhóc. Tỏa tiên phù, nhẹ thì phong ấn tiên lực, nặng thì khiến ta hồn phi phách tán. Này, người cũng quá độc ác rồi đấy. Sao ta lại ngã thế này? Có phải ngươi giở trò không? Không dạy dỗ ngươi một trận, ngươi lại tưởng ta là kẻ dễ bắt nạt sao? Đấu với ta à? Đợi ta vắt kiệt giá trị lợi dụng cuối cùng của ngươi đã, để ta tiễn ngươi lên đường. Bản tiên tử đây chính là tiểu tiên nữ thiên tài, trăm năm có một của giao trì. Chút tiểu xảo này mà cũng muốn làm ta hồn bay phách lạc sao? Giờ thì đến lượt ta phản kích rồi. Ngã đi. Chiêu thứ nhất, combo ngã sấp mặt. Á đàn bà xấu, có bất ngờ không? Có ngạc nhiên không? Chiêu thứ hai, tắm bột mì đây này. Đây là bùn tắm trắng mà bổn tiên nữ đây đã đặc biệt chuẩn bị cho ngươi đấy. Với bộ dạng của ngươi bây giờ, đi đóng vai hề cũng chẳng cần hóa trang đâu. Quả nhiên là do ngươi giở trò. Không, sao ngươi vẫn còn tiên lực? Lêu. Bổn tiên nữ đây không phải dạng vừa đâu. Chỉ với chút tà thuật đó của ngươi còn muốn nhốt bổn tiên tử sao? Được cười, quả nhiên là kẻ có vận khí dồi dào. Đúng là con cưng của vận mệnh. Đã vậy bùa hóa tiên không trị được ngươi thì đừng trách ta vô tình. Đến đây, quật thêm lần nữa đi, cho bổn tiên tử xem nào. Bổn tiên tử xem vẫn chưa đã mắt đâu. Ta sẽ không tha cho ngươi đâu. Đừng tưởng thời gian có thể che chở cho ngươi mãi. Bọn họ chỉ là một lũ ngốc. Đặc biệt là cái con đàn bà giả tạo. Thời điểm đó tao chỉ hận lúc trước sau Giang Hạo không cho nó đăng xuất luôn đi. Thời Thâm cũng là một thằng khờ, bị tao dùng vài lời ngon ngọt dụ dỗ mà quỳ xuống dập đầu với tao đấy. Hay lắm. Cuối cùng cô ta cũng lộ mặt thật rồi. Em cứ ngỡ cô ta dịu dàng lương thiện, không ngờ trong lòng cô ta lại độc ác đến thế. Được lắm, cứ nói hết ra đi. Bổn cô nương đây sẽ ghi âm lại tất cả tội ác của ngươi, rồi giao cho mấy chú cảnh sát tống cổ ngươi vào tù. Còn cả tên ngốc thời chiến đó nữa, hắn dám đánh ta sao? Hắn vẫn chưa biết đâu nhỉ. Ta đã sớm cài cắm gián điệp vào công ty rồi. Tập đoàn Thời Thị sớm muộn gì cũng là của ta. Còn bây giờ ta sẽ xử lý ngươi trước. Buông rượu rượu ra. Sao các người biết tôi ở đây? Anh Thời Thâm, em đủ rồi. Trước mặt thì gọi anh, sau lưng thì là đồ ngốc Thẩm Thanh Thanh. Cô còn định đùa giỡn chúng tôi trong lòng bàn tay. Đến bao giờ nữa? Là do tôi mù quáng mới tin lầm loại đàn bà thâm độc như cô. Cô cũng không cần phải giả vờ nữa. Những việc cô vừa làm đã bị chúng tôi ghi âm lại hết rồi. Thẩm Thanh Thanh, cô làm tôi thất vọng quá. Vậy nếu mọi người đã biết hết rồi thì tôi cũng chẳng cần phải giả vờ nữa. Tất cả đứng lại đó. Thẩm Thanh Thanh, nếu cô thực sự có bản lĩnh thì cứ nhắm vào chúng tôi mà làm. Hại một đứa trẻ cô không sợ bị quả báo sao? Cô muốn bao nhiêu tiền tôi đều sẽ đưa cho cô. Xin cô đừng làm hại Hữu Hữu cảm động quá đi mất. Mọi người đều thật lòng lo lắng cho em. Trời phạt. Các người thì biết cái gì? Nhà họ Thời các người bẩm sinh đã có vận khí hương thịnh, cả đời thuận buồm xuôi gió. Còn tôi thì sao? Từ nhỏ đã chịu đủ mọi khổ cực, cuối cùng cũng thấy được hy vọng lại bị các người phá hỏng. Các người căn bản không xứng có được tất cả những thứ này. Đó cũng không phải là lý do để cô làm hại người khác. Làm bất cứ việc gì cũng nên dựa vào đôi tay mình, dựa vào bản lĩnh của chính mình, chứ không phải đi đố kỵ với người khác. Cô nghèo là anh có lý à? Cô có quyền làm tổn thương người khác à? Tôi không muốn nói nhảm với cô nữa. Thả Xa Hữu ra, tiền tôi sẽ đưa gấp đôi. Tôi còn muốn một chiếc xe nữa. Được, điều kiện gì tôi cũng đồng ý với cô. Không được đồng ý. Mụ đàn bà xấu cứ mãi nhẫn nhịn, chỉ khiến kẻ xấu được đằng chân lân đằng đầu. Đại ca, chị hai, tam ca, lát nữa các anh chị tùy cơ ứng biến nhé. Tôi khuyên các người mau rời đi. Cái gì thế này? Con nhãi ranh, mày dám đè lên người tao à? Gớm chết đi được. Mụ đàn bà xấu này bị bệnh sạch sẽ nặng lắm. Mọi người mau lên thôi. Trả lại cho tôi. Chủ hữu đừng sợ, có chị hai ở đây rồi. Bé thấy mọi người là không sợ nữa đâu.
Buông tôi ra. Nhưng mà bé không phải là không nhìn được đâu nhé. Chiêu động thổ đi vệ sinh này đối phó với kẻ xấu là hiệu quả nhất. Thẩm Thanh Thanh, cô tưởng mình chạy thoát được sao? Bắt cóc Hữu Hữu, cố ý gây thương tích cho Viên Viên và lại còn đồ tống tiền nữa. Những gì cô đã làm tôi đều đã ghi lại rõ mồn một. Thẩm Thanh Thanh, Thẩm Thanh Thanh, nhà họ Thời đối xử với cô không tệ. Tại sao cô lại lấy oán báo ân? Bắt cóc Hữu Hữu, hãm hại nhà họ Thời. Lương tâm cô bị chó ăn rồi sao? Bé Cưng à, là ngươi đấy. Ông ơi, đừng nhìn vào mắt người phụ nữ xấu đó. Ông ơi, ông sao thế? Buông Thanh Thanh ra, không được làm hại con bé. Ông nội, ông bị sao vậy? Không ổn rồi, ông nội đã bị thuật rối gỗ của Thẩm Thanh Thanh khống chế. Người đàn bà độc ác này không ngờ lại biết loại tà thuật này. Hữu Hữu, cái thuật rối gỗ mà em nói là gì vậy? Là sẽ giống như con rối, bị người khác điều khiển, đều tại em. Ông nội vừa rồi xúc động mạnh, khí huyết đảo lộn, cơ thể đang là lúc suy yếu nhất, nên đã bị Thẩm Thanh Thanh lợi dụng sơ hở. Một khi thuật rối gỗ có hiệu lực, ông sẽ phải sống chết cùng với nó. Cái gì? Từ hôm nay trở đi, Thanh Thanh là cháu gái ruột duy nhất của ta, là thiên kim tiểu thư cao quý nhất của nhà họ Thời. Nếu đã vậy, thì bên cạnh ông có một mình cháu là đủ rồi. Họ thật là thừa thãi. Bảo họ cút hết đi, không được phép ở lại Thời gia. Ông nội, ông tỉnh táo lại đi. Thẩm Thanh Thanh là kẻ bắt cóc Hữu Hữu, là kẻ xấu hãm hại cả nhà chúng ta đấy. Thanh Thanh là cô gái lương thiện như vậy, sao có thể làm chuyện đó? Nếu còn dám vu khống Thanh Thanh nữa, chính là đối đầu với ta. Ông nội, tránh ra, tất cả tránh ra. Anh cả, chị hai, anh ba, bây giờ không thể để ông nội kích động thêm nữa. Chúng ta hãy nhượng bộ trước, để ông nội bình tĩnh lại. Cứng rắn chỉ khiến ông kích động hơn thôi. Chúng ta nghe theo Hữu Hữu trước đi. Vậy thì làm phiền mọi người. Tránh ra một chút. Thẩm Thanh Thanh, cô. Đại ca, ông nội liệu có xảy ra chuyện gì không? Sức khỏe của ông vốn dĩ đã không tốt. Ông nội, đại ca, xin lỗi anh. Thẩm Thanh Thanh vì muốn khống chế ông nội đã gần như tiêu hao hết tu vi. Tà thuật này vô cùng bá đạo, có thể hoàn toàn điều khiển thần trí con người, lại còn dần dần ăn mòn cơ thể. Vậy chúng ta cũng không thể khoanh tay đứng nhìn. Thẩm Thanh Thanh đã biến ông nội thành con rối rồi. Chị hai đừng lo lắng, không phải là hoàn toàn không có cách. Tà thuật trái với đạo trời sẽ có ngày suy yếu và bị phản vệ. Đợi đến khi ảnh hưởng của tà thuật lên ông nội dần tan biến, em sẽ có thể thi triển tiên thuật để giúp ông nội hoàn toàn tỉnh táo lại. Đại ca, giờ ông nội đang bị Thẩm Thanh Thanh thao túng, không cho chúng ta về Thời gia. Hay là mọi người cứ đến nhà em tạm trú trước đi. Được. Kể từ hôm nay, tôi sẽ chuyển nhượng toàn bộ cổ phần đứng tên Thời Chiến cho cháu gái tôi, Thẩm Thanh Thanh. Con bé sẽ là người kế nhiệm của nhà họ Thời. Ý này là sao chứ? Chẳng phải là phản bội sao? Chuyện này không thỏa đáng đâu. Hơn nữa năng lực của cô Thẩm chúng ta cũng đâu có ai rõ. Đúng vậy, Thời tổng đã làm chủ tịch tập đoàn Thời Thị nhiều năm, công việc kinh doanh của công ty ngày càng phát đạt. Cô ấy đột ngột xuất hiện, đừng nói là chúng ta, ngay cả nhân viên cấp dưới cũng sẽ không phục. Chuyện này cứ quyết định như vậy đi. Ai không đồng ý thì tự nộp đơn xin nghỉ việc. Cái gì? Các vị chú bác, sau này mong được mọi người giúp đỡ nhiều hơn. Mọi người cứ yên tâm, có tôi ở đây, tập đoàn Thời Thị chỉ có thể phát triển tốt hơn so với lúc kẻ nào đó nắm quyền. Đồ đàn bà độc ác dùng tà thuật thao túng ông nội để trục lợi, vậy mà còn ra vẻ đắc ý như kẻ tiểu nhân, thật muốn tung một cú đấm trái, đấm phải cho ả bầm dập mặt mày. Tôi không đồng ý. Thời Chiến, đây là quyết định của ông nội, dựa vào đâu mà anh phản đối? Thưa các cổ đông, tập đoàn Thời Thị là tâm huyết cả đời của gia tộc họ Thời chúng tôi, và quý vị cũng là cơ nghiệp mà tất cả chúng ta đã cùng nhau gây dựng nên. Còn Thẩm Thanh Thanh, cô ta mới chỉ vừa tốt nghiệp, chẳng có chút kinh nghiệm làm việc, cũng chẳng có thành tựu hay tầm nhìn nào. Vậy mà mọi người lại yên tâm giao phó cả gia sản và tính mạng của mình vào tay một kẻ không hề biết gì về thương trường sao? Huống hồ ông nội dạo này sức khỏe không tốt, tinh thần sa sút. Tôi nghĩ rằng không thích hợp để đưa ra bất kỳ quyết định nào. Tôi thấy ánh mắt của ông nội hôm nay đúng là không bình thường cho lắm. Thời Chiến, anh bớt nói lời mê hoặc lòng người ở đây đi. Đại ca, đừng lãng phí thời gian với cô ta nữa.
Các cổ đông coi trọng thành tích chi bằng hãy dùng thực lực để chứng minh. Ví dụ như thâu tóm tập đoàn Chu Thị. Nhưng công ty đã từng nỗ lực với tập đoàn Chu, gặp mặt nhiều lần đều thất bại. Có em ở đây, cứ mạnh dạn mà làm đi. Thưa các vị cổ đông, tôi biết mọi người còn nhiều lo ngại. Hay là thế này, tôi cùng các vị và cả cô Thẩm đây nữa, chúng ta đánh cược một ván. 3 ngày sau tôi nhất định sẽ giành được hợp đồng 100 tỷ của tập đoàn Chu Thị. Đến lúc đó, mời mọi người hãy phủ quyết việc chuyển nhượng cổ phần lần này. Tập đoàn Chu Thị, đó chính là đầu tàu trong ngành sản xuất cả nước đấy. Chu tổng nổi tiếng là người vô tình. Ông ta không bao giờ hợp tác với những doanh nghiệp không có mối liên hệ. Nhưng Chu tổng lại nổi tiếng là người hào phóng. Nếu dự án này mà giành được, thì nửa đời sau của chúng ta những cổ đông ở đây sẽ chẳng phải lo cơm áo gạo tiền nữa rồi. Thời tổng, nếu anh thực sự có thể giành được hợp đồng với nhà họ Chu, thì dù có phải trái lời ông cụ, anh cứ yên tâm, chúng tôi nhất định sẽ đứng về phía anh. Cô Thẩm, thấy thế nào? Đúng là lũ người xấu. Giờ các cổ đông đang rất kích động. Nếu tôi cưỡng ép chống đối, chỉ tổ phản tác dụng. Dù sao vẫn còn có ông già đó, tôi sẽ không chịu thiệt đâu. Được thôi, tôi cũng đồng ý. Dù sao thì thời chiến, anh có nỗ lực thế nào đi nữa cũng chỉ là đang làm áo cưới cho Thẩm Thanh Thanh tôi mà thôi. Hữu Hữu, chúng ta có phải quá bốc đồng rồi không? Dự án mà Thời Thị và Chu Thị giằng co suốt 3 năm trời vẫn chưa hoàn thành. Giờ chúng ta dùng 3 ngày, thật sự còn khó hơn lên trời. Đại ca, đừng lo lắng nữa. Tiên nữ đây, biết một bí mật của hắn. Chỉ cần chúng ta có thể giúp hắn trong chuyện này, thì dù là dự án gì, cũng chỉ là chuyện nhỏ thôi. Thật sao? Bí mật gì vậy? Tạm thời giữ bí mật nhé. Đại ca, có người ra kìa. Chào ngài, tôi là Thời Chiến của nhà họ Thời, muốn bàn với ông về chuyện hợp tác. Xin lỗi ông Thời, đây là tư gia không tiếp người ngoài. Ông về cho. Chu tổng, dừng bước. Đại ca, nhanh lên, em nói gì anh nói đó. Chu tổng, tôi biết ông vẫn còn một tâm nguyện chưa thành. Ông và phu nhân luôn muốn có con nhưng không được. Còn chúng tôi có cách để ông và phu nhân có một đứa con của riêng mình. Sao cậu biết được? Hóa ra đây chính là bí mật mà Hữu Hữu đã nói. Chu tổng, chúng ta có thể nói chuyện riêng một chút không? Làm sao cậu biết được? Chuyện tôi và vợ muốn có con, đây là tâm sự vợ chồng tôi giấu kín bao năm nay, chưa từng kể với ai. Chuyện này, anh à, dì Chu vốn dĩ thể chất yếu ớt. Bệnh viện không tìm ra bệnh gì, thực ra là do dì ấy thiếu chút phúc khí. Chu tổng, không giấu gì ngài, để giành được cơ hội hợp tác với tập đoàn Chu Thị, tôi quả thực đã điều tra sở thích và quá khứ của ngài. Tôi biết hai người nhiều năm qua vẫn âm thầm tài trợ cho các quỹ từ thiện phụ nữ và trẻ em. Trong trang viên cũng còn lưu giữ căn phòng chuẩn bị cho đứa trẻ. Chỉ là lúc đó không hiểu rõ nguyên do là gì. Nhưng tôi thật không hiểu nổi, tại sao việc tôi muốn có con lại khó khăn đến vậy. Nếu hai người có thể cho chúng tôi một cơ hội, biết đâu em gái tôi có thể giúp được hai người. Con bé, em gái Hữu Hữu của tôi, vốn có vận may trời cho, luôn mang đến bất ngờ cho mọi người. Đại ca, mau bảo dì Chu bế em đi ạ. Phu nhân, có lẽ bà sẵn lòng bế đứa trẻ này chứ? Đứa trẻ này quả thực lanh lợi, em cũng rất quý mến, thật ấm áp và hiền từ quá. Bà vốn dĩ có phúc phận sâu dày, số mệnh phú quý, con cháu đầy đàn. Chỉ tiếc là trong bụng lại có một luồng trọc khí nhàn nhạt, ngăn cản đứa trẻ đến với bà. Nhưng luồng trọc khí này, Tư Mệnh, mau ra đây. Tiểu Hữu Hữu, bản Tư Mệnh không thích nhúng tay vào chuyện nhân gian. Nếu ông không giúp con sẽ bắt Bát Ngọc Đế chuyện ông hạ phàm, lén ăn bánh quế hoa, còn lén lút rủ mọi người đánh mạc trượt đấy. Ái chà, đúng là kiếp trước ta nợ ngươi mà, đây là lần cuối ta giúp ngươi đấy. Nếu còn làm phiền ta sẽ mặc kệ mấy chuyện rắc rối của ngươi. Ngươi, em bị sao vậy? Tất nhiên là có Phúc Tinh gõ cửa rồi. Chu tổng, hay là gọi bác sĩ gia đình đến khám cho phu nhân đi ạ. Chúc mừng phu nhân, cô đã mang thai rồi. Cái gì? Thật sao? Cảm ơn con nhé, phúc tình nhỏ của ta. Chính con đã giúp vợ chồng ta hoàn thành tâm nguyện bấy lâu. Tiên nữ đây chỉ trổ tài chút thôi, không cần khách sáo. Nhưng nếu chú thực sự muốn cảm ơn cháu thì hãy ký đơn hàng đi. Chu tổng, phu nhân, hợp tác giữa Thời Thị và Chu Thị
tôi sẽ ký ngay lập tức. Không chỉ vậy, sau này tiểu phúc tinh của anh nếu có việc gì cần giúp đỡ, Chu mỗ đây nhất định sẽ không từ nan. Hôm nay đã đến ngày thứ 3, theo như thỏa thuận với thời tổng. Vì anh ta đã không thể thực hiện đúng giao kèo, nên kể từ hôm nay, người nắm quyền là tôi, cô Thẩm Hà tất phải. Nôn nóng như vậy. Thưa các vị cổ đông, đây là hợp đồng 100 tỷ mà tôi vừa ký kết với Chu thị. Cô Thẩm, trong vòng 3 ngày, tôi đã thực hiện đúng cam kết. Cái gì? Tiên nữ đây và đại ca đã tới rồi đây. Đàn bà độc ác, đừng hòng cướp quyền. Đây thực sự là con dấu của tập đoàn Chu thị. Chu thị vốn không bao giờ hợp tác với bên ngoài, vậy mà lại bị thời tổng hạ gục rồi. Có được bản hợp đồng này, doanh thu quý này của thời thị lại sắp lên một tầm cao mới rồi. Không thể nào, đây là giả, là đồ giả mạo. Đã đoán trước là cô sẽ không phục mà. Tiên nữ đây đã chuẩn bị cả 2 phương án rồi nhé. Đại ca. Alo, chào Chu tổng. Thưa các cổ đông của thời thị, hợp đồng 100 tỷ giữa tôi và quý công ty là hoàn toàn có thật và có hiệu lực. Trong thời gian tới, Chu thị sẽ phối hợp hết mình để thời thị thúc đẩy dự án. Thời tổng tuổi trẻ tài cao là một đối tác rất đáng tin cậy. Sao có thể như vậy được? Thẩm tiểu thư, xin lỗi cô không thể đảm nhận chủ tịch tập đoàn thời thị. Thời tổng chỉ trong vòng 3 ngày ngắn ngủi đã tạo ra thành tích vượt bậc. Chúng tôi tin tưởng cậu ấy hơn. Lão gia đã nói rồi, cho dù cô có sự ủng hộ của lão gia, nhưng chúng tôi với tư cách là cổ đông công ty phải có trách nhiệm với công ty. Chuyện hôm nay cứ quyết định như vậy đi. Tại sao các người cứ nhất quyết phá hỏng chuyện tốt của tôi? Đúng là loại đàn bà xấu, lại còn biết vừa ăn cướp vừa la làng. Vốn dĩ là cô mơ tưởng những thứ không thuộc về mình. Sao nào, giờ chúng tôi lấy lại, thành ra sai trái à? Thẩm Thanh Thanh rời khỏi công ty ngay lập tức. Đừng làm ảnh hưởng đến hoạt động bình thường của công ty. Cứ đợi đấy cho tôi. Khủng hoảng của công ty đúng là đã được giải quyết, nhưng Thẩm Thanh Thanh, cô ta chắc chắn sẽ hành hạ ông nội. Chúng ta về nhà thôi. Em có thể cảm nhận được tà thuật trên người ông nội đã giảm bớt rồi. Ông đã bắt đầu tỉnh táo lại đôi chút rồi ạ. Tốt. Đại ca, tam đệ, Hữu nói quả nhiên không sai. Ông nội không đuổi chúng ta đi nữa. Tình trạng của ông trông vẫn không ổn lắm. Hữu, em có cách nào không? Em... Tư Mệnh, ra đây. Tôi không nghe thấy gì cả. Vậy con tung chiêu cuối đây. Ngươi định làm gì? Ôi trời đất ơi. Tiểu tổ tông à, ngươi có thể đừng bám lấy ta nữa được không? Lần trước ban cho ngươi đứa trẻ đã là phá lệ rồi. Ngươi mà còn hành hạ ta nữa là ta sẽ bị đẩy đi canh Nam Thiên Môn đấy. Cầu xin ông, đợi con quay về sẽ làm đồ ngon cho ông. Đồ ngon ư? Khôi lỗi thuật, oán khí là nhờ pháp lực của Thẩm Thanh Thanh chống đỡ, nhưng tu vi của cô ấy có hạn, lại còn cưỡng ép nghịch thiên mà làm. Tà lực sẽ ngày một suy yếu, tích đức mới là chính đạo. Không hiểu gì cả. Đã bảo phải chăm chỉ đọc sách mà. Nói đơn giản là thiện niệm có thể xua tan trọc khí. Chỉ dựa vào cái này là chưa đủ, còn phải dùng tình thân để thúc đẩy. Thứ mà tà thuật sợ nhất chính là tình yêu và chấp niệm. Cái này các người tự tìm cách đi. Tình yêu thuần khiết và sự chấp niệm. Em có cách rồi. Anh ba, chúng ta cùng tổ chức triển lãm tranh đi. Tích đức, tích lũy nguyện niệm cho ông nội. Anh chỉ là phế vật, lại còn bị Thẩm Thanh Thanh xoay như chong chóng. Làm sao có chuyện vẽ vài bức tranh mà lại có sức mạnh này chứ? Tranh của anh ba có hơi ấm, có tình yêu và sự chấp niệm. Đúng vậy, lão tam à, rất nhiều người từng nói cảm nhận được sự thiện lương trong tranh của em đó. Đó chính là sức mạnh đấy. Nhưng mà em... Lão tam, đừng tự tạo áp lực tâm lý cho mình. Cứ dồn tâm huyết vẽ những gì em muốn là được rồi. Tam ca, chẳng lẽ anh không muốn ông nội tỉnh lại sao? Khi chúng ta không có ở nhà, anh không sợ người đàn bà xấu đó sẽ bắt nạt ông như cách ả bắt nạt anh sao? Được, vậy để anh thử xem. Hoan hô. Nhưng mà anh ba ơi, bức tranh đầu tiên vẽ gì đây? Anh phải nghe em đấy nhé. Ai cho phép các người vào đây? Đồ đàn bà xấu, việc của cô à, đây là nhà họ Thời chứ đâu phải họ Thẩm. Cô đúng là đồ cá dưa chua, vừa chua vừa chát lại còn thừa thải. Đúng là lũ khờ không biết tự lượng sức mình. Muốn dùng niệm lực phá giải tà thuật của ta ư? Nằm mơ đi. Đi, phá hủy hết những bức tranh này đi, để cho bọn chúng tuyệt vọng hoàn toàn.
Ông ơi, đừng mà. Đập đi, mau đập nát nó đi. Đại ca, chị hai, Tam ca, để ông đập đi. Ở dưới đó là bảo bối đây, đã đặc biệt chuẩn bị bất ngờ cho ông nội đó. Ông nội, có phản ứng rồi kìa. Ông nội nhận ra rồi. Ông già kia, ông ngẩn người ra làm gì? Đập đi chứ. Ông làm gì thế? Mau phá hủy nó đi. Đây là con trai tôi, con dâu của ta. Ta nhớ chúng nó quá. Đây chính là cách mà tiên tử ta nghĩ ra để hóa giải tà thuật. Bước thứ hai để đánh thức ông nội. Sức mạnh của tình thân, chú Thạch và dì Thạch chính là chấp niệm sâu đậm nhất trong lòng ông. Chỉ có tình yêu này mới có thể phá vỡ tà thuật. Không, ông không được tỉnh lại. Dừng tay. Mau đập nát nó đi. Ông ơi, đừng mà. Ông ơi. Ngươi, thả cháu gái ta ra. Ông ơi, đừng làm hại bản thân. Chỉ bằng mấy kẻ như các ngươi mà cũng đòi đấu với ta sao? Ta nói cho các ngươi biết, các ngươi thua chắc rồi. Đáng ghét. Rõ ràng lúc nãy đã đánh thức ông rồi mà. Chúng ta thực sự không làm gì được Thẩm Thanh Thanh sao? Chị hai đừng nóng vội. Hạt giống tình thân đã được gieo vào lòng ông rồi. Nó đang chậm rãi bén rễ nảy mầm, sẽ sớm thức tỉnh nguồn sức mạnh mới. Chúng ta hãy đợi thêm chút nữa, ông nội nhất định sẽ tỉnh lại. Điều quan trọng nhất bây giờ là nhanh chóng tổ chức triển lãm tranh, giúp ông tích lũy nguyện niệm. Hữu Hữu nói đúng lắm. Vậy chúng ta tiếp tục thôi. Tam ca ơi, cho em một cây bút vẽ với. Bảo Bảo muốn cùng Tam ca vẽ tranh. Hữu Hữu, em biết vẽ tranh sao? Đương nhiên rồi. Hữu Hữu, đây là em vẽ, con quà à? Vớ vẩn, rõ ràng là con rùa mà. Nhưng sao anh nhìn lại giống đám mây lành thế nhỉ? Thế này có ổn không đây? Anh ba, trong tranh của em có ẩn chứa tiên lực đấy. Người mua tranh đều là những người có duyên với nhà họ Thời. Thiện niệm của họ sẽ theo tiên lực truyền đến người ông, có thể giúp ông tích lũy thật nhiều nguyện niệm. Thì ra là vậy. Vẫn còn làm mấy việc vô ích này sao? Cô, đi rót cho tôi tách trà đi. Nhớ là phải không nóng không lạnh, vừa miệng, không chát. Mày là cái thứ gì chứ mà cũng xứng bắt tao hầu hạ à? Mày tưởng ông già không có ở đây là tao không thể thao túng ông ấy sao? Mày, chị hai, phối hợp với ả đàn bà xấu này, chúng ta có thể cho chút đồ tốt vào trà đấy. Được, nể mặt ông nội, tao sẽ hầu hạ mày một lần. Lần này nhất định phải làm cho mày đi ngoài đến kiệt sức mới thôi. Xem ra Thẩm Thanh Thanh sắp gặp xui xẻo rồi. Xin lỗi nhé. Nào, uống đi. Chẳng phải cô rất biết hầu hạ người khác sao? Góp thêm ly nữa đi cô. Được. Thời Viên, hay là cô quỳ xuống dập đầu ba cái đi. Tôi, bụng tôi đau quá. Cô đã cho tôi uống cái gì vậy? Thẩm Thanh Thanh, đừng nói là cô luyện tà thuật nhiều quá nên cơ thể suy nhược đấy nhé. Mụ xấu đó vẫn chạy vào nhà vệ sinh rồi. Cuối cùng mình cũng có thể yên tâm vẽ tranh rồi. Thêm cả mấy bức tranh của Hữu Hữu nữa. Tranh của chúng ta cũng chuẩn bị xong xuôi cả rồi, đã đạt đến tiêu chuẩn có thể tổ chức triển lãm tranh trực tuyến. Vậy bây giờ chúng ta bắt đầu chuẩn bị thôi. Dạo gần đây Thẩm Thanh Thanh thất thường quá. Đại ca, em vẫn thấy hơi lo. Yên tâm đi, có em ở đây rồi, triển lãm tranh nhất định sẽ suôn sẻ. Anh tin vào Hữu Hữu. Triển lãm tranh từ thiện. Lần này là tranh vẽ nguệch ngoạc sao? Dễ thương quá, những nét vẽ thật có hồn.
Không ngờ là tôi lại có thể cảm nhận được niềm vui từ những đường nét này. Thật kỳ diệu, tôi phải chụp lại thôi. Mới đó mà đã có một bức tranh được bán đấu giá rồi. Giỏi thật đấy. Hữu Hữu, em thật là lợi hại. Đúng là một bất ngờ lớn. Em đã cảm nhận được một chút sức mạnh nguyện niệm đang bay vào trong nhà rồi. Chắc là do ta già rồi nên không cảm thụ được sự ngây thơ. Nhưng bức tranh sơn thủy này vẽ thực sự rất đẹp. Bức này tôi lấy. Lão Tam, tranh của em được bán đấu giá rồi. Em thấy chưa? Tốt quá rồi. Đúng vậy, em giỏi thật đấy. Cố lên. 3 bức tranh phía sau các người. Lão Phu lấy cả. Chưa hết đâu. Lại có thêm 3 bức tranh nữa được bán rồi. Đúng vậy. Tốt quá rồi. Ngày càng nhiều nguyện niệm đổ về thời gia. Ông nội được cứu rồi. Hữu Hữu ngoan quá. Tất cả những thứ này cuối cùng cũng sắp thuộc về ta rồi. Sức mạnh của nguyện niệm. Không ổn rồi. Ngươi, xuống dưới đó ngăn buổi triển lãm lại cho ta. Rượu mời không uống lại muốn uống rượu phạt. Tà thuật nghe lệnh ta. Không. Phản phệ. Sao ta lại bị phản phệ chứ? Tại sao? Rõ ràng chỉ còn thiếu bước cuối cùng thôi mà. Vì ta không thể thắng chính. Vì tâm địa ngươi bất chính, ông trời sẽ thu ngươi. Các con. Sao các con đều về rồi? Ông ơi. Ông nhận ra chúng con rồi ạ. Ông ơi. Cô ta bị làm sao vậy? Đàn bà xấu đó, dưới sức mạnh của oán niệm và tình thân, đã dám cố tình cưỡng ép điều khiển ông. Bị tà thuật phản vệ rồi, chẳng bao lâu nữa thành phế nhân rồi, chẳng còn điều khiển được ông nữa đâu. Đại ca, báo cảnh sát đi. Alo, tôi muốn báo án. Ở đây có người cố ý gây thương tích, xâm hại trái phép và bắt cóc. Người nhà họ Thời, tôi sẽ không tha cho các người đâu. Chỉ với chút tài sản của cô mà cũng đòi đạt được mục đích sao? Tất cả những gì hiện có. Tổ tiên nhà họ Thời chúng ta đã khởi nghiệp từ việc làm từ thiện. Đối với bất cứ việc gì chưa bao giờ có tâm địa bất chính. Dù cô có chiếm được thì cũng không giữ được đâu. Chị hai đừng nói nhảm với cô ta nữa. Loại người như cô ta phải chịu sự trừng phạt thích đáng. Buông tôi ra. Mấy ngày nay ta cứ ngỡ như mình vừa trải qua một cơn ác mộng. Đâu có phải vậy đâu ông nội. Là Thẩm Thanh Thanh. Chị hai, đừng nói nữa. Ông nội vừa mới khỏi bệnh biết được sự thật sẽ không chịu nổi đâu. Chị hai, những ngày qua ông nội bị thao túng, đã làm rất nhiều chuyện mà ông không hề muốn. Chi bằng đừng để ông biết nữa, tránh cho ông phải tự trách. Ba đứa các con sao nhìn cứ lạ lạ thế? Có chuyện gì à? Anh cả, để ông nội bế em nào. Ông nội. Hữu Hữu. Hữu Hữu, con nhìn xem. Đây là bố của các con. Đây là mẹ. Tiếc là các con không thể nhìn thấy họ. Họ đều không còn nữa rồi. Không phải đâu ạ, họ vẫn còn sống mà. Cái gì? Sao? Sao có thể chứ? Năm đó chính mắt em đã nhìn thấy họ rơi xuống biển. Hữu Hữu, những gì em nói là thật sao? Mọi người đang nói gì vậy? Sao ông nghe mà không hiểu gì cả? Con có thể cảm nhận được bố mẹ vẫn chưa chết. Sau vụ tai nạn năm đó họ chỉ là bị mất trí nhớ thôi, nên suốt những năm qua mới không về nhà. Ông nội, cũng muộn rồi. Ông mau đi nghỉ ngơi đi ạ. Hữu Hữu, để ông nghỉ ngơi đi. Đúng đó ông. Để tụi con đưa ông về nghỉ ngơi. Nào, để con dìu ông. Đi thôi, ông nghỉ ngơi đi. Hữu Hữu, em chắc chứ, đây không phải chuyện nhỏ đâu. Năm đó ba mẹ đưa chú ba đi cùng đã gặp tai nạn xe nghiêm trọng. Ba mẹ rơi xuống biển thi thể cũng không tìm thấy. Năm đó chúng ta đã phái người đi xác minh rồi mà. Là tổ chức tà tu đứng sau Thẩm Thanh Thanh. Họ đã sớm lên kế hoạch dàn dựng vụ tai nạn xe. Nhưng không ngờ ba mẹ vốn có phúc vận trời ban tai qua nạn khỏi. Tốt quá rồi anh cả ơi, ba mẹ vẫn còn sống. Chúng ta mau xuất phát đi tìm ba mẹ thôi. Em có thể cảm nhận được Thẩm Thanh Thanh hiện đang bị tà tu phản vệ. Đây chính là cơ hội để chúng ta cứu ba mẹ. Được, chúng ta cùng đi thôi. Lão Tam, em cứ ở nhà bầu bạn với ông đi. Chị hai, chị cứ để anh ba đi cùng đi. Vụ tai nạn năm đó là nỗi ám ảnh tâm lý của anh ấy đấy. Được, chúng ta cùng đi. 4 anh em chúng ta
Cùng đi đón ba mẹ về nhà đoàn tụ thôi. Được. Có cái chai đằng kia kìa. Này. Để anh xem hôm nay nhặt được bao nhiêu nào. Lại bán được khối tiền rồi. Đúng vậy. Dọn chỗ này, lên xe trước đi. Ba mẹ ơi, cuối cùng con cũng tìm thấy hai người rồi. Ba. Mẹ. Tốt quá rồi. Hai người thực sự vẫn còn sống. Các người là ai vậy? Tại sao lại gọi chúng tôi là ba mẹ? Anh cả. Hình như ba mẹ không còn nhớ chúng ta nữa rồi. Ôi dào, chị hai à, chỉ là mất trí nhớ nhẹ thôi mà, để hữu hữu này lo. Mẹ, đầu tôi đau quá. Mẹ. Con là Tiểu Thâm. Mẹ. Con xin lỗi. Bao nhiêu năm rồi mới tìm được hai người. Mẹ ơi. Ba cũng tỉnh rồi. Ba mẹ, con là A Chiến đây. Ba mẹ còn nhớ con không? Ba mẹ sao có thể không nhớ con được chứ? Nhưng mà đây là đâu vậy? Tốt quá rồi, ba mẹ đều tỉnh rồi. Anh cả, chị hai, anh ba, chúng ta mau đưa ba mẹ về nhà thôi. Họ đã ở đây lâu lắm rồi, chắc hẳn cũng rất nhớ ông nội. Đứa trẻ này là... Hình như ta cũng nghe thấy rồi. Chuyện dài lắm ạ. Ba mẹ, chúng ta về nhà rồi nói tiếp ạ. Đúng, về nhà rồi nói. Chúng ta về nhà thôi, đi thôi. Đi nhanh thôi. Mẹ ơi, con nhớ mẹ quá. Ông nội, ông xem ai về này? Ba, con và Uyển Uyển đã về rồi. Chấn Quốc, Uyển Uyển, các con của ta ơi. Ba. Sao hai đứa lại về được đây? Rốt cuộc chuyện này là thế nào? Con đã tìm thấy họ bằng cách nào vậy? Ông nội, sau vụ tai nạn năm đó ba mẹ đã may mắn sống sót. Chỉ là họ đã mất trí nhớ thôi ạ. Nhưng mà giờ đây mọi thứ đều đã trở lại bình thường. Họ chỉ là do quanh năm suốt tháng vất vả nên bị suy dinh dưỡng thôi. Suy dinh dưỡng cũng không vấn đề gì. Con đã đăng ký học chuyên gia dinh dưỡng rồi. Nhất định sẽ bồi bổ cho ba mẹ. Thật khỏe mạnh. Thật không ngờ vẫn còn có thể trở về gặp mọi người. Bấy nhiêu năm qua con cứ sống trong mơ hồ, luôn cảm thấy mình đã quên đi rất nhiều người quan trọng và chuyện quan trọng. Đúng vậy ba, mọi chuyện kết thúc rồi. Nhưng cũng may là nhà mình vẫn còn có Hữu Hữu. Nếu không thì đời này chẳng thể nào đoàn tụ được nữa. Oa, sau khi ba mẹ trở về, hắc khí trên người ông nội đã hoàn toàn biến mất rồi kìa. Đây chính là sức mạnh của tình thân sao? Tình yêu thuần khiết, có thể gột rửa mọi sự nhơ bẩn. Tuyệt vời quá đi mất. Đúng vậy, đúng vậy. Tất cả đều nhờ có Hữu Hữu cả đấy. Hữu Hữu đúng là tiểu phúc tinh của nhà họ thời chúng ta. Phải rồi, vì mọi người đều đã về đông đủ, cả nhà chúng ta đã đoàn tụ. Ta xin tuyên bố một việc. Ta tuyên bố, tiệc nhận người thân của nhà họ thời ta sẽ tiếp tục. Nhưng người mà chúng ta cần công nhận chính là Hữu Hữu. Con đồng ý. Đã đến lúc phải cho Hữu Hữu một danh phận đường đường chính chính. Là tiểu thư nhà họ thời rồi. Đúng vậy. Con giơ hai tay tán thành. Con giơ cả hai chân tán thành luôn. Ái chà. Con cũng không có ý kiến gì. Từ nhỏ con đã ước có một cô em gái rồi. Ba ơi, con và Uyển Uyển, chúng con cũng không có ý kiến gì ạ. Ôi, tốt quá rồi. Vậy chúng ta quyết định như thế nhé. Tiệc nhận người thân. Từ nay về sau, Hữu Hữu chính thức là người nhà họ thời rồi. Tuyệt quá, lại có thêm người thân rồi. Oa, đông người quá. Họ đều đến để chúc mừng cho Hữu Hữu sao? Các con à, hôm nay là một ngày đại hỷ của gia đình chúng ta. Hữu Hữu là phúc tinh nhỏ của nhà họ thời chúng ta. Từ hôm nay trở đi, ta chính thức nhận Hữu Hữu làm cháu gái nhỏ của ta. Hay lắm.
Ôi trời ơi, con gái của mẹ ơi. Cuối cùng mẹ cũng tìm thấy con rồi. Đồ bắt cóc chết tiệt kia, trả con gái lại cho tôi. Bà ta là mẹ ruột của Hữu Hữu. Phải đấy, có gì đó không ổn. Không hề có hơi ấm của mẹ, chỉ toàn mùi tham lam nồng nặc. Đây căn bản không phải là mẹ của con, chắc là đến để lừa đảo kiếm chác thôi. Thưa bà, ăn nói phải cẩn thận đấy. Trước khi chúng tôi nhận nuôi Hữu Hữu, chúng tôi đã điều tra rồi. Con bé là trẻ mồ côi. Nó được trại trẻ mồ côi nhận nuôi từ nhỏ. Cô căn bản không phải là mẹ của nó. Anh bảo không phải là không phải sao? Con của tôi lại trở thành tiểu phúc tinh của nhà họ thời các người. Bị các người cướp mất rồi. Tôi lười đôi co với các người. Tôi ấy chỉ cần một căn nhà, rồi sau đó đưa thêm cho tôi một khoản tiền trợ cấp là được rồi. Vậy nên, bà nghĩ bây giờ Hữu Hữu đang hưởng phúc ở nhà họ thời nên bà đến đòi chi chác sao? Thì đã sao nào? Dù sao tôi cũng là người sinh ra nó, không có công lao thì cũng có khổ lao chứ. Cơ nghiệp nhà họ thời lớn như vậy, tôi đòi chia một chút thì có sao? Quả nhiên là đến để vòi vĩnh. Bà đừng có mà mơ. Con gái của tôi không đời nào trở thành món hàng trao đổi. Làm ơn rời khỏi đây ngay lập tức. Các người dựa thế bắt nạt người khác. Ôi trời ơi, nhà họ thời cướp con kìa. Người giàu nhất Giang Thành mà lại vô lý thế sao? Mọi người mau đến xem đi. Ái chà, các người cướp con người ta kìa. Mọi người đều đang bảo vệ mình. Bản Hữu Hữu cảm động quá đi mất. Cũng đến lúc phải vạch trần bộ mặt thật của cô ta rồi. Thực ra cô ta là do Thẩm Thanh Thanh phái đến, để cố tình gây khó chịu cho mọi người. Lại là Thẩm Thanh Thanh. Đại ca, đối phó với loại người này chỉ cần dọa một chút là họ chạy mất dép thôi. Đừng giả vờ nữa, chúng tôi đã điều tra rồi. Cô là họ hàng xa của Thẩm Thanh Thanh. Trước đây còn giúp cô ta nghe ngóng tin tức nhà họ thời chúng tôi. Sau khi Thẩm Thanh Thanh bị bắt, thấy Hữu Hữu nhà chúng tôi là phúc tinh nhỏ, liền tìm đến nhận vơ là người thân để đòi lợi lộc. Tôi thấy các người tính toán kỹ lưỡng thật đấy. Sao ông biết được? Hữu Hữu ở nhà chúng tôi lâu như vậy, đã sớm là người của nhà họ thời chúng tôi rồi. Kẻ có dã tâm như cô không xứng để cướp con bé đi. Có chúng tôi ở đây, đừng hòng ai cướp được Hữu Hữu. Con bé bây giờ chính là con ruột của chúng tôi. Điều này dù là ai đến cũng không thay đổi được. Nếu cô còn quậy phá ở đây nữa thì đừng trách chúng tôi báo cảnh sát. Ba, cứ báo cảnh sát đi. Loại đàn bà như cô ta đáng bị bắt đi ngồi tù. Đừng báo cảnh sát. Tôi đi là được chứ gì. Thẩm Thanh Thanh đáng ghét. Đáng lẽ tôi không nên nghe lời cô mà lặn lội từ quê lên đây. Kết quả lại chẳng tống tiền được xu nào. Giờ tôi phải đi xử đẹp cô mới được. Các con à, Hữu Hữu, tuy con bé không phải máu mủ của nhà họ thời, nhưng con bé là tiểu phúc tinh, quý giá nhất của nhà họ thời chúng ta đấy. Là đứa cháu gái nhỏ mà ông đã công nhận. Đúng không nào? Dạ đúng. Hữu Hữu, anh cả tặng em một món quà này. Chúc Hữu Hữu nhà chúng ta luôn mạnh khỏe, bình an và sống lâu trăm tuổi. Oa, là vàng kìa, anh cả hào phóng quá, em thích lắm. Ôi, chị hai cũng có quà này. Chị hai tặng Hữu Hữu một bộ trang sức. Chúc em mãi khỏe mạnh, vui vẻ, là một nàng công chúa nhỏ vô ưu vô lo nhé. Oa, ánh lửa rực rỡ quá đi, mắt của bé sắp bị lóa hết rồi. Hữu Hữu, quà anh ba tặng em là một bức tranh anh tự vẽ. Có lẽ nó không quý giá bằng quà của anh cả và chị hai, nhưng anh ba hy vọng năm nào cũng có thể tặng em để ghi lại sự trưởng thành của em. Được. Oa, bức tranh đẹp quá. Mà nhắc đến tranh, anh ba, anh xem điện thoại đi. Không ngờ mình lại được bình chọn là họa sĩ trẻ xuất sắc. À, Thâm giỏi quá đi. Đúng là cậu ba nhà họ thời của chúng ta là tuyệt vời nhất đương nhiên rồi. Ôi ông ơi, thật ra tranh vẽ nguệch ngoạc của Hữu Hữu cũng rất tuyệt mà. Ôi chị hai ơi, chị đừng khen em nữa, em sẽ ngại lắm đó. Lần này có thể trở thành họa sĩ trẻ xuất sắc là nhờ vào nghĩa cử cao đẹp của người hâm mộ. Nhưng càng cảm ơn Hữu Hữu hơn, chính Hữu Hữu đã cho anh biết rằng tranh vẽ cũng có thể truyền tải sức mạnh và cũng có thể trở thành một nghề nghiệp chuyên môn. Cũng cho anh biết rằng anh không phải là kẻ bỏ đi. Anh ba là tuyệt nhất. Tốt quá rồi, cuối cùng thì anh ba cũng không còn lầm lì ít nói hay tự ti về bản thân nữa. Thằng ba, biết đâu sau này nhà họ thời ta còn phải trông cậy vào chú đấy. Anh cả, đừng trêu chọc thằng ba nữa. Chấn Quốc, Uyển Uyển, còn tấm lòng của hai đứa thì sao? Con quên mất rồi. Hữu Hữu, đây là của hồi môn mà ba mẹ đã chuẩn bị cho con.
Con nói đúng đấy. Hữu hữu nhỏ của ba, đây là món quà mà ba mẹ đã chuẩn bị cho con. Nó cũng sẽ là chỗ dựa vững chắc cho con trong tương lai. Hy vọng hữu hữu của chúng ta cả đời này đều có nơi che chở, không bị ai bắt nạt. Hữu hữu bé bỏng à, con nhất định phải thật hạnh phúc nhé. Ba mẹ và cả ông nữa. Đại ca, chị hai và tam ca của con đều sẽ bảo vệ con. Thì ra đây chính là ý nghĩa của việc hạ phàm. Không phải là trở thành tiên tử xuất sắc nhất, mà là trở thành người biết trân trọng tình yêu nhất. Chúc mừng tiểu tiên tử đã thấu hiểu chân tình nơi nhân gian. Lịch kiếp viên mãn, có thể trở về nhà rồi. Chúng ta đều nhớ con. Hữu hữu, em sắp đi rồi sao? Tư mệnh, con không về nữa. Mình sẽ luôn bảo vệ mọi người, làm tiểu phúc tinh mãi mãi của mọi người. Tốt quá rồi. Đi đi ông. Ái chà, em làm gì hết cả hồn.